học đã tham gia thí nghiệm không ngủ. Bạn có biết cái cách mà chúng ta thường nói rằng chúng ta chưa thật sự hiểu rõ vì sao con người cần phải ngủ không? Ý tôi là chúng ta biết một phần nào đó, nhưng nó vẫn là một câu hỏi về khoa học chưa có lời giải đáp. Cơ thể sử dụng thời gian ngủ để làm hàng loạt những điều kỳ diệu, từ chữa lành cơ thể cho đến việc sắp xếp lại ký ức. Vấn đề là, đó là tất cả những gì chúng ta đã tìm ra cho đến nay. Tất nhiên, cách tốt nhất để nghiên cứu tác dụng của một thứ gì đó là quan sát điều gì sẽ xảy ra khi không có nó. Kỷ lục lâu nhất là 18 ngày, và khi đó khả năng tư duy của hầu hết mọi người không ổn chút nào. Và nói thêm, tất cả điều này đều được thực hiện mà không sử dụng bất kỳ loại thuốc tăng cường hiệu suất nào, theo nghĩa đen. Tôi nhận được lời mời làm việc cách đây vài tuần. Một nghiên cứu về vấn đề thiếu ngủ được tài trợ bởi chính phủ Hoa Kỳ. Có đạo đức không? Chắc chắn là không. Nhưng họ đưa ra một đề nghị mà tôi không thể từ chối nếu dùng câu nói cũ. Bạn thấy đấy, tôi mang trong mình loại gen có nguy cơ mắc một loại bệnh thoái hóa thần kinh gọi là bệnh mất ngủ gây tử vong di truyền. Hiện tại tôi chưa có triệu chứng nào và thông thường bệnh này sẽ không khởi phát cho đến năm tôi khoảng 50 tuổi. Vậy là tôi còn vài năm tốt đẹp nữa trước khi mọi thứ trở nên tồi tệ. Vì thế khi còn có thể, tôi đã dành thời gian quý giá của bản thân cho việc nghiên cứu tìm cách chữa các bệnh do thoái hóa thần kinh. Trong niềm hy vọng đến tuyệt vọng rằng bản thân có thể sửa chữa sai lầm di truyền của chính mình. Cho đến giờ vẫn chưa có may mắn nào, nhưng họ tuyển dụng tôi với lời hứa sẽ cung cấp công nghệ CRISPR để chữa trị trong việc chỉnh sửa gen, và tôi không thể bỏ qua cơ hội đó. Dù tôi có thể không cứu được bản thân kịp lúc, nhưng nếu nó có thể cứu người khác khỏi địa ngục mà tôi từng thấy mẹ mình phải trải qua vẫn tốt hơn. Địa ngục đang chờ đợi tôi bất cứ khi nào căn bệnh não này quyết định rằng lần này sẽ đến lượt tôi. Vậy, mục tiêu chính của thí nghiệm này là chúng tôi có 5 đối tượng. Tất cả đều là những người đã bị xóa sổ bởi chính phủ Mỹ. Chúng tôi không được cung cấp bất kỳ thông tin nào trước đó, thậm chí không có tên. Chỉ là 5 người này được gán số vào làm tên để không một ai có thể xác định được họ là ai. Những người này sẽ được nghiên cứu trong tình trạng thiếu ngủ, có thể sử dụng bất kỳ phương pháp nào để đảm bảo họ luôn trong trạng thái tỉnh táo. Những phương pháp này có thể bao gồm thuốc, phần thưởng, sự tra tấn hoặc làm bất kỳ thứ gì ngăn họ ngủ. Một lần nữa, điều này không hề có đạo đức chút nào, nhưng tôi làm điều này với hy vọng cứu vớt những người vô tội trong tương lai. Bản thân tôi, 2 nhà nghiên cứu khác và một bảo vệ cho mỗi người được bố trí một phòng thí nghiệm có kích thước vừa phải để làm việc. Và sự tiện nghi cho những người không phải là vật thí nghiệm cũng khá tốt. Chúng tôi có giường ngủ, một nhà bếp đầy đủ với một đầu bếp sẽ đến vào bữa trưa hoặc tối và các hình thức giải trí cho những ai không trong thời gian làm việc. May là vậy, vì nơi này sẽ là nhà của chúng tôi trong tương lai gần cho đến khi thí nghiệm kết thúc. Các đối tượng thí nghiệm thì không thoải mái như chúng tôi. Họ bị giam giữ trong một phòng chung với các phòng riêng rẽ khác nối vào bao gồm phòng tắm cùng với vòi sen và nhiều lựa chọn giải trí khác nhau. Tôi biết, việc cung cấp những thứ này cho những người tệ đến mức bị chính phủ xóa bỏ dường như không hợp lý. Nhưng chúng tôi muốn giữ tinh thần của họ được kích thích để giữ họ tỉnh táo. Các bữa ăn sẽ được mang đến đều đặn với đủ chất dinh dưỡng cần thiết để họ duy trì sức khỏe. Mỗi phòng đều được giám sát bởi ít nhất 3 camera, kể cả phòng tắm, để chúng tôi có thể quan sát liên tục từng đối tượng. Ngoài ra, còn có một phòng quan sát phía trước khu vực chung với kính 1 chiều cho phép chúng tôi quan sát trực tiếp. Từ đây trở đi, tất cả sẽ được trình bày từ các ghi chú nghiên cứu hàng ngày của tôi để có cái nhìn toàn cảnh về cách mọi thứ diễn ra. Đây là hồ sơ cá nhân của tiến sĩ Michael A. Ripley, được lưu giữ cho nghiên cứu và hồ sơ cá nhân trong tương lai. Ngày thứ nhất, mọi thứ cho đến giờ vẫn đang diễn ra khá suôn sẻ. Tôi đã gặp 2 nhà nghiên cứu cùng nhóm là Philip và Taryn ngay từ đầu, và chúng tôi đã thống nhất cách chia ca làm việc và quan sát. Mỗi người sẽ làm ca 8 tiếng. Taryn nhận ca từ nửa đêm đến 8 giờ sáng, sau đó tôi sẽ làm tiếp đến 4 giờ chiều. Rồi Philip sẽ kết thúc ca đêm trước khi Taryn quay lại làm tiếp thay cho anh ấy. Công việc chia như vậy khá đơn giản.
và chúng tôi luôn có ít nhất 2 bảo vệ túc trực cùng, phòng trường hợp xảy ra vấn đề gì. Ca của Taryn đã trôi qua mà không có sự cố gì. Các đối tượng thí nghiệm tụ tập quanh một chiếc bàn với ghế xếp dùng làm chỗ ngồi. Đó là sự thoải mái nhất mà họ có, vì không có giường ngủ, chỉ có tấm nệm kim loại cứng dựa vào tường, không có đệm hay gối. Tôi đoán đó là những gì họ đã quen, vì không ai phàn nàn gì. Đối tượng số 1 là một nam thanh niên ở độ tuổi giữa 20, tóc đen, gầy gò, làn da nhợt nhạt, trông như hình mẫu của một kẻ sát nhân trong trường học. Số 2 là một người đàn ông lớn tuổi, khoảng đầu 50, với cái đầu hói và đầy những hình xăm đáng ngờ. Chúng tôi không được biết về tội của ông ta, nhưng không phải ai cũng dễ dàng xăm nhiều hình chữ vạn như thế mà vẫn đưa ra những quyết định sống tốt đẹp. Số 3 ở độ tuổi 40, khuôn mặt khá hiền lành, nụ cười thấp thoáng như kiểu có thể kể chuyện cười bất cứ lúc nào. Thành thật mà nói, trông ông ta rất vui vẻ. Có lẽ đó là người duy nhất mà tôi không thể hiểu nổi lý do tại sao lại bị giam giữ ở đây. Số 4 trông như Jeffrey Dahmer, tái sinh trong thời đại kỹ thuật số. Tôi đoán hắn vào đây vì những hành vi tương tự Dahmer. Nghe hắn nói qua loa giám sát khiến tôi nổi da gà. Chất giọng, đều đều, vô cảm. Ánh mắt không thể hiện chút biểu cảm gì. Đối tượng số 5 trông giống kiểu nhân vật trong mấy phim về sát nhân tâm thần, giết người hàng loạt vậy. Kiểu mấy kẻ giàu có, không có chút đồng cảm hay coi trọng mạng sống con người, và mang dáng vẻ Tom Cruise, như thể từng động tác nhỏ đều được diễn tập để thao túng bất kỳ ai mà hắn ta tương tác. Tôi thề rằng tôi đã vài lần thấy hắn nhìn thẳng vào camera, nhìn đúng vào tôi, rồi cười. Không ai trong số họ biết thí nghiệm này là gì. Hiện tại, các phương pháp gây thiếu ngủ vẫn chưa được áp dụng vì vẫn còn sớm. Phải đến gần giữa ca của tôi thì mọi thứ mới cần đến một chút động lực. Số 2 ngáp và nói sẽ về giường để chợp mắt. Thế là tôi điều chỉnh bảng điều khiển trong phòng để ngăn điều đó xảy ra. Ở phía họ không có quyền điều khiển ánh sáng, nên tôi đã tăng cường độ chiếu sáng của đèn huỳnh quang lên. Sau đó tôi bật một chiếc loa nhỏ giấu sau giường, phát ra tần số gây nhiễu, làm gián đoạn mọi nỗ lực ngủ trong một khoảng thời gian. Những người còn lại thì ở khu vực chung, trò chuyện vu vơ về lý do vì sao họ lại ở đây. Không có gì đáng chú ý xảy ra. Ngày thứ 2, họ bắt đầu khó chịu. Điều này cũng dễ hiểu vì cho đến giờ họ đã trải qua 24 tiếng không ngủ. Đến giờ, phương pháp gây thiếu ngủ bằng ánh sáng và âm thanh vẫn hoạt động tốt và không ai trong số họ có nghi ngờ về điều gì đang xảy ra. Tôi tin rằng sự khó chịu này sẽ dẫn đến căng thẳng trong ngày mai. Số 4 bắt đầu biểu hiện hoang tưởng, thường xuyên nhìn quanh, thì thầm nói chuyện một mình và tỏ ra căng thẳng. Nhiều lần tôi thấy hắn nhìn chằm chằm vào camera, dù không chắc hắn có nhận ra nó ở đó hay không. Dù sao thì điều đó cũng làm tôi rùng mình. Khoảng giữa trưa trong ca của tôi, số 1 bắt đầu nói chuyện với số 3. Tôi đã ghi âm lại cuộc trò chuyện của họ dưới đây. Số 1 hỏi, anh có thấy họ không? Số 3 đáp lại, xin lỗi, thấy ai cơ? Tôi chỉ thấy tất cả chúng ta ở đây, không có gì khác. Số 1 nói, bọn trẻ ấy. Số 3 hỏi lại, anh nói gì cơ? Số 1 nói khẽ, chúng nói cho tôi biết anh đã làm gì. Số 3 bắt đầu khó chịu. Anh ta đáp lại, tôi không biết anh đang nói về cái gì. Số 1 cười khúc khích, anh có biết mà. Thế có bao nhiêu đứa? Số 3 có vẻ thật sự rất bực và gằn giọng, làm ơn để tôi yên. Số 1 vẫn cười, anh là lý do tôi ở đây. Sao tôi phải để anh yên? Tại thời điểm này, tôi gọi một bảo vệ tên là Murray đề phòng nếu có chuyện gì xảy ra. Số 3, dù có thái độ hiền lành và thoải mái, chắc chắn đang bắt đầu căng thẳng. Số 1 cuối cùng cũng rời đi một mình. Hắn đi về phòng mình và ngồi trên tấm nệm kim loại, nhìn vào tường suốt 2 tiếng sau đó, với nụ cười mơ màng như thể hoàn toàn mất tập trung. Tôi vẫn không chắc bất kỳ người nào trong số họ đã làm gì, nên không biết số 1 có nói đúng về chuyện gì đó hay không. Tuy nhiên, số 3 rõ ràng đã bị ảnh hưởng, ngồi một mình không nói gì suốt cả ngày. Cuối cùng hắn trở về phòng, nằm trên giường, trằn trọc qua lại. Theo ghi chú Philip để lại, hắn đã phàn nàn về việc những người khác quá ồn ào, nói rằng họ hét lên trong khi thực tế ai cũng nói nhỏ nhất có thể. Có thể đây là dấu hiệu ban đầu của việc thiếu ngủ kéo dài. Số 2 và số 4 lại có vẻ thân thiện một cách kỳ lạ, dù tôi không hoàn toàn chắc lý do vì sao.
Tôi nghe họ trò chuyện ngắn gọn về công việc trước đây của họ. Số 2 từng là một nhà thầu xây dựng, còn số 4 chuyên về hóa chất công nghiệp. Tất nhiên, đó là trước hoặc trong khi họ làm điều gì đó khiến họ phải ở đây. Tôi sẽ tiếp tục quan sát xem mối quan hệ của họ phát triển thế nào. Tôi mong rằng nhiều người trong số họ sẽ suy sụp sau một thời điểm nhất định. Ngày thứ 3, hôm nay khá yên ắng, hầu như không có gì đáng chú ý. Các đối tượng đã bắt đầu tự cô lập sau hơn 48 tiếng không ngủ, mỗi người giữ riêng mình ở một phòng hoặc góc trong khu vực chính. Tôi nhận thấy số 4 nói chuyện một mình ngày càng nhiều, giọng nói trở nên gấp gáp và to hơn trước. Hầu hết là những lời vô nghĩa, nghe giống như những suy nghĩ hoang tưởng của một phiên bản giá rẻ của Alex Jones. Đối tượng số 5 là người thú vị nhất khi quan sát. Hắn ta dường như ổn với tình trạng này, không có dấu hiệu khó chịu hay hoang tưởng nào. Hắn chỉ ngồi yên trong góc của mình, quan sát những người khác. Đôi khi hắn nở một nụ cười khẽ, nhưng phần lớn thời gian chỉ im lặng ngồi đó. Ngày thứ 4, họ bắt đầu nhận ra chuyện gì đang diễn ra. Số 3 đến gặp số 5, hỏi lần cuối cùng hắn ngủ là khi nào. Khi nhận ra đó là lần trước khi họ bị đưa vào đây, họ bắt đầu hỏi những người khác. Số 1 nói rằng hắn đã thức suốt 72 giờ trước khi vào đây, vốn đã bị mất ngủ. Vì vậy có lẽ chúng tôi đã có chút khởi đầu ở đó. Những người còn lại đều đồng ý rằng họ đang ở ngày thứ 4 và kiểm tra đồng hồ cũng như lịch trên tường để chắc chắn. Số 2 bắt đầu trở nên cáu kỉnh, la hét đòi ra ngoài và muốn biết chuyện gì đang xảy ra. Số 3 cố gắng xoa dịu hắn, bảo rằng có khả năng họ đang bị giám sát. Số 4 bắt đầu lục tung nơi này để tìm camera dù không thành công. Số 1 thì ở trong phòng của mình, chìm sâu trong hoang tưởng, thì thầm rằng họ đang đến vì hắn. Theo những gì tôi có thể thu thập, có lẽ hắn đang gặp ảo giác. Có lúc, hắn chỉ vào cánh cửa, hét lên với thứ gì đó ở phía bên kia, bảo rằng nó không được phép vào phòng của hắn. Nghe như hắn đang trừ tà cho một con ma cà rồng, nói rằng nó không được phép vào. Đến một lúc nào đó, số 2 bắt đầu la hét bảo hắn im đi, nhưng tiếng la chỉ càng to hơn khi số 1 chuyển từ lời trừ tà sang van xin thứ gì đó hãy để hắn yên. Tiếng khóc của hắn nghe đầy ám ảnh, thực sự khiếp sợ trước những gì mà sự thiếu ngủ đang khiến hắn nhìn thấy. Trong suốt khoảng thời gian đó, số 5 vẫn im lặng ngồi ở góc của mình, lặng lẽ quan sát. Hắn là người ít làm gì nhất từ khi vào đây, nhưng hắn vẫn thức suốt. Theo tôi đoán, có lẽ hắn đang tách biệt tâm trí mình, có thể là một loại thiền giúp hắn tạm thời đẩy lùi sự thiếu ngủ. Ngày thứ 5, các phương pháp ngăn chặn giấc ngủ cho đến nay bắt đầu trở nên không còn hiệu quả nữa. Số 2 đã ngủ gật, trong khi số 4 đã rơi vào trạng thái ngủ vi mô để bù đắp. Chúng tôi đã nâng cấp lên giai đoạn tiếp theo, cho thêm amphetamine vào bữa ăn của họ. Có sự tăng vọt rõ rệt trong sự tỉnh táo của mọi người, mặc dù một số người bắt đầu biểu hiện những dấu hiệu của cái gọi là sốt cabin. Số 4 bắt đầu cào xước vào da mình, khăng khăng rằng có cái gì đó đang cố gắng ra khỏi cơ thể hắn. Bảo vệ đã sẵn sàng để đánh giá tình hình. Không lâu sau, hắn đã cào thành những vết dài trên tay, máu bắt đầu rỉ ra từ các vết thương. Murray được gửi vào như một nhân viên y tế, còn một bảo vệ khác tên là Greg đi cùng để đảm bảo các đối tượng tuân thủ quy trình. Murray hỏi, tại sao anh lại làm tổn thương bản thân? Số 4 đáp, vì tôi cần phải thả nó ra. Murray hỏi lại, thả cái gì ra? Số 4 đáp, linh hồn tôi. Murray bối rối, linh hồn của anh? Tại sao anh cần phải thả linh hồn ra? Số 4 khẽ đáp, vì nó đã bị mắc kẹt, nó muốn ra ngoài trước khi bị kẹt mãi mãi. Murray quyết định câu chuyện sẽ dừng tại đây nên anh ta nói với số 4, được rồi anh bạn, hãy để tôi băng vết thương để chúng ngừng chảy máu. Số 2 đột nhiên hỏi, có thể nói cho tôi biết tại sao chúng ta lại ở đây không? Tôi đã không được ngủ kể từ lúc bước qua cánh cửa này. Murray đáp ngắn gọn, anh không xứng đáng nhận được câu trả lời. Số 2 gần như vô cùng tức giận. Hắn bắt đầu trở nên bạo lực, đấm tay vào bức tường bê tông và lớn tiếng nói, mau nói cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra. Greg vừa nói vừa rút súng ra. Bình tĩnh nào anh bạn. Số 2 hét lên. Không, các người không có quyền nói tôi phải làm gì. Tôi có quyền sống của mình. Murray gằn giọng. Anh không còn quyền đó nữa đâu. Sau khi rời phòng, Murray đã tóm tắt cho tôi về tình trạng hiện tại trong đó.
Theo anh ấy, mùi trong phòng rất kinh khủng và khi lại gần, mọi người trông rất tồi tệ. Trông có vẻ như ánh mắt của số 4 cứ như một người chết và Murray là người từng thuộc lực lượng đặc biệt, vì vậy tôi sẽ tin vào lời anh ấy. Philip cho tôi biết rằng số 4 vẫn tiếp tục cào cấu da mình trong suốt đêm và các bảo vệ cuối cùng đã phải vào trong để kiềm chế hắn, không cho hắn tự làm tổn thương bản thân. Kể từ đó, hắn chỉ cầu xin ai đó giết hắn để linh hồn hắn có thể thoát ra. Tôi không biết hắn nói gì, nhưng cảm giác sợ hãi mà nó để lại trong tôi là thứ khiến tôi lo lắng. Có một điều gì đó rất đáng lo ngại ở đây mà tôi không thích chút nào. Ngày thứ 6, tôi cảm thấy khá rối loạn, nếu phải miêu tả một cách nhẹ nhàng. Số 1 đến giờ là người tỉnh táo lâu nhất trong tất cả các đối tượng. Ít nhất là 9 ngày, có thể là hơn một chút. Các triệu chứng của hắn đang là một phép thử cho những người còn lại, giúp chúng tôi nhận diện được những gì có thể thay đổi. Tuy nhiên, tôi sợ rằng chúng tôi mới chỉ bắt đầu bước vào giai đoạn tồi tệ nhất của các triệu chứng. Vào khoảng 2 giờ chiều hôm nay, số 1 vào phòng mình, ngồi trên chiếc giường kim loại. Những người khác vẫn tách biệt. Số 2 thì cứ đi lại và thỉnh thoảng hét lên trong cơn giận dữ. Số 3 thì ở trong phòng, lắc lư qua lại trên giường, trong khi lẩm bẩm xin lỗi. Số 4 gần như rơi vào trạng thái ngây dại trong phòng, chỉ nhìn chằm chằm vào bức tường. Trong khi đó, số 5 vẫn cứ duy trì những thói quen hàng ngày. Hắn là người duy nhất vẫn giữ được một chút vệ sinh cá nhân, trong khi những người khác đã không tắm kể từ lúc vào đây. Tôi khá chắc là tôi đã thấy vài người không dọn dẹp sau khi sử dụng toilet, nên không thể tưởng tượng nổi mùi hôi trong phòng. Theo lời Murray kể hôm qua, mùi đó khiến anh ấy muốn nôn mửa. Khi tôi đang ghi lại liều lượng amphetamines, đảm bảo không quá liều, tôi nghe thấy tên mình. Ban đầu, tôi nghĩ đó là Murray vào kiểm tra xem tôi có cần gì từ nhà bếp không. Nhưng khi nhìn quanh mà không thấy anh ta, cái tên của tôi lại được gọi lên lần nữa. Lần này từ trên hệ thống âm thanh. Số 1 đang nhìn vào camera, trực tiếp nói với tôi khi hắn nhìn chằm chằm vào tôi qua màn hình. Tại sao anh lại làm điều này, Michael? Tôi không trả lời. Tôi không thể nào hắn biết tôi là ai, không thể nào hắn biết tên tôi. Họ đâu có biết chúng tôi ở đây. Theo như họ biết, đây chỉ là một phòng giám sát của bảo vệ sau lớp kính một chiều. Số 1 vẫn tiếp tục. Điều này sẽ không giúp anh đâu. Anh không thể chữa được đâu. Lúc này tôi bắt đầu rơi vào một cơn hoảng loạn, hoàn toàn mất kiểm soát và bấm nút gọi bảo vệ. Murray bước vào, hỏi xem có cần quay lại cái hố không. Đó là cách anh ta gọi khu vực giam giữ các đối tượng thí nghiệm. Anh ấy thấy tôi đang trong tình trạng hoảng loạn. Số 1 vẫn đang nói chuyện với tôi trực tiếp. Anh sẽ chết trong lúc la hét. Nhưng anh cũng may mắn rồi. Lúc đó, Murray đưa tôi ra ngoài. Anh ta la lớn gọi Philip vào thay tôi một lúc. Anh ấy đưa tôi vào phòng y tế nhỏ mà chúng tôi có, nơi chứa đầy các dụng cụ y tế tiêu chuẩn, và cho tôi thuốc chống lo âu để giúp tôi thư giãn. Philip đã thay tôi trực đến hết ca và cả trong ca của anh ấy, để tôi có thể nghỉ ngơi và cố gắng thư giãn. Họ tin tôi rằng số 1 đã nói chuyện, nhưng cũng cố gắng đưa ra lý giải hợp lý cho những gì hắn nói. Có thể tên của hắn cũng là Michael, hay chỉ là ảo giác về một người mà hắn từng biết. Tôi đã sẵn sàng chấp nhận bất kỳ lý do hợp lý nào vào lúc này. Nhưng cảm giác lo lắng vẫn dâng lên trong lồng ngực, cho tôi cảm giác rằng đó không phải là lý do. Tôi sẽ nằm xuống bây giờ, nhưng muốn ghi lại những ghi chú này trong khi chúng vẫn còn mới trong đầu. Thuốc khiến tôi cảm thấy buồn ngủ. Ngày thứ 7. Tối qua tôi ngủ rất không yên giấc. Tuy nhiên sáng nay tôi phát hiện ra rằng Philip cũng có trải nghiệm tương tự như tôi. Số 1 đã nói chuyện với anh ấy theo cách hắn đã làm với tôi, thì thầm và cười khúc khích. Mặc dù anh ấy không nói rõ là số 1 đã nói gì, nhưng rõ ràng anh ấy bị ảnh hưởng sâu sắc vì số 1 cũng gọi tên anh ấy. Chúng tôi quyết định ngồi cùng Taryn trong ca sáng hôm nay, phòng khi có chuyện gì đó xảy ra. Không mất quá lâu. Số 1 vẫn ngồi trên giường, lẩm bẩm. Lần này hắn gọi tên Taryn. Cô có nhớ nó không, Taryn? Taryn không biết trả lời thế nào. Rõ ràng là cô ấy không hiểu chuyện gì đang xảy ra, vì cô ấy chưa có trải nghiệm như tôi và Philip. Số 1 tiếp tục hỏi khẽ. Cô có nhớ cách ông ta chạm vào cô không? Cô ấy tái mét, chạy vội ra khỏi phòng và gần như nôn hết bữa sáng.
Số 1 vẫn thì thầm. Ông ta vẫn còn nhớ đấy. Ông ta nhớ cô. Rồi thì hắn đã bắt đầu cười khúc khích. Ông ta đang ở ngay đây. Nếu cô muốn chào một tiếng. Daddy rất nhớ cô này, Taryn. Ôi Chúa ơi, là tất cả những gì Philip có thể thốt lên. Tôi chạy theo Taryn, cố gắng xoa dịu cô ấy khỏi cơn hoảng loạn nghiêm trọng mà cô ấy đang gặp phải. Cô ấy đang ngồi co ro trong một góc hành lang, hai tay ôm đầu như đang tham gia một cuộc diễn tập bảo vệ, thở hổn hển. Xin hãy khiến hắn im đi. Cô ấy nức nở, cầu xin ai đó nghe thấy. Một trong những đối tượng khác bắt đầu hét lên với số 1 khi hắn tiếp tục cười, gây thêm căng thẳng cho những người đã gần như không chịu đựng nổi. Philip hét lên bảo tôi quay lại khi số 2 đi vào phòng của số 1, chuẩn bị đánh nhau. Tôi gọi Murray, báo cho anh ấy chuẩn bị sẵn sàng trong trường hợp tình hình trở nên xấu. Số 2 gằn giọng, mày im mẹ mồm đi. Anh ta túm lấy số 1, đập đầu hắn vào tường như thể đang ném một chiếc đồng hồ báo thức để làm nó im lặng. Số 1 vẫn không ngừng cười dù bị đập vào tường lần nữa. Ai đó lao vào, cố gắng ngăn không cho số 1 bị giết khi số 2 vẫn túm lấy hắn, chuẩn bị đập thêm một cú nữa. Số 1 vẫn không ngừng cười, giờ hắn nhìn vào số 2. Số 1 lẩm bẩm, chúng đã tìm thấy tao, chúng sẽ tìm thấy mày sớm thôi. Mày ra khỏi phòng rồi. Số 2 giận dữ nói lớn, mày đang nói cái quái gì vậy thằng danh? Số 1 đột nhiên hỏi, có bao nhiêu cô gái thế? Số 2 hỏi lại, gì cơ? Số 1 lẩm bẩm, tao không đếm hết được, phòng này đang dần đông lên. Số 2 lại đập đầu số 1 vào tường lần nữa và hét lên, im đi, im mẹ mày đi. Vào lúc này, Murray chạy vào cùng với một bảo vệ khác theo sau để giúp kiềm chế số 2. Số 1 vẫn tiếp tục cười, giờ hắn đếm thành tiếng. Thật sự, nếu không có phần đầu bị lõm vào, chắc chắn sẽ rất hài hước. Hắn cứ cười với mỗi lần đếm như một con rối bằng bông trong chương trình Quái vật bánh quy. Murray túm lấy số 2, kéo anh ta về phòng và nhốt anh ta lại, dùng chìa khóa để khóa cửa, để anh ta có thể có thời gian một mình bình tĩnh lại. Đây là lần đầu tiên chúng tôi phải đưa một bệnh nhân ra ngoài, đưa số 1 vào phòng y tế nhỏ để kiểm tra các vết thương của hắn. Theo tất cả những gì tôi biết về khoa học, hắn lẽ ra không thể còn sống được, huống chi là tỉnh táo vào lúc này. Nhưng hắn vẫn ngồi trên bàn y tế, cười khúc khích, thì thầm yếu ớt về tất cả những người đang đến để đảm bảo rằng hắn ổn. Lúc đó tôi cảm thấy rùng mình vì hắn bắt đầu gọi tên khi nhìn xung quanh phòng. Các xét nghiệm của chúng tôi cho thấy hắn vẫn còn đầy đủ khả năng nhận thức, chỉ thiếu ngủ mà thôi. Thực ra có vẻ như hắn đang bắt đầu tỉnh táo trở lại, như thể đã rõ ràng hơn trước. Chắc chắn đây là cơ hội tốt để hỏi hắn một vài câu hỏi thẳng thắn, phải không? Tôi hỏi, số 1, bây giờ cậu thấy gì? Số 1 thì thầm, mấy đứa trẻ khác, bạn cùng lớp, bạn bè, mấy đứa bắt nạt. Tôi hỏi tiếp, mấy đứa trẻ nào? Số 1 đáp khẽ, mấy đứa mà tôi đã chôn ấy. Lúc đó, máu tôi như đông lại. Tôi bắt đầu lo lắng không biết hắn có bị hoang tưởng hay không. Hắn đã thức lâu nhất so với những người khác, nên các triệu chứng của hắn chắc chắn sẽ nghiêm trọng hơn. Lần này, số 1 lại chào một ai đó. Chào huấn luyện viên Mitchell. Đột nhiên, khi tôi đang kiểm tra đồng tử của hắn để xem chúng có phản ứng với ánh sáng không, hắn bắt đầu lên cơn co giật trên bàn. Chỉ trong một khoảnh khắc, một khối máu và nội tạng từ bụng hắn vỡ ra, như thể bị nắm và xé ra từ bên ngoài. Murray hét lên, Chúa ơi, cái quái gì vậy? Mike, cậu làm cái này à? Tôi lùi lại khỏi bàn, máu văng khắp mặt và quần áo tôi. Trên bàn số 1 vẫn cười khúc khích, nhìn xung quanh như điên dại. Cảm giác này tốt hơn nhiều. Tôi vội vàng tiến lên phía trước, cố gắng đặt lại các cơ quan nội tạng của số 1 vào bụng hắn và cố gắng giữ hắn sống. Lúc này hắn có vẻ bình tĩnh hơn, như thể đã thoát khỏi sự khó chịu trước đó. Mặc dù máu vẫn tuôn ra từ bên trong cơ thể hắn, nhưng hắn không hề có dấu hiệu của chấn thương hay căng thẳng về mặt tâm lý. Cơ thể hắn đáng lẽ phải ngừng hoạt động vì sốc, nhưng lại có vẻ như được hồi phục, như thể hắn vừa thức dậy từ một giấc ngủ ngon lành. Tôi hỏi gấp, số 1, cậu vẫn nghe tôi nói chứ? Số 1 trả lời rất nhẹ nhàng. Có, tôi nghe thấy anh. Xin lỗi về lúc nãy. Tôi hỏi, chuyện gì đã xảy ra vậy số 1? Số 1 đáp lại, họ muốn giữ tôi lại đây, họ vẫn còn giận. Tôi hỏi lại, ai giận vậy số 1? Số 1 nói một cách mơ màng, tôi đã nói với anh rồi,
Những người tôi đã chôn cất ấy, những người tôi yêu thương, tôi không muốn bất kỳ ai khác đến với họ, và bây giờ họ không muốn bất kỳ ai khác đến với tôi. Tôi bối rối hỏi tiếp, đến với cậu là sao? Cậu đang nói gì vậy? Số 1 đáp, người cai ngục. Tôi không hiểu hắn đang nói gì. Sau đó, hắn chỉ nằm yên trên bàn, trong khi tôi làm những gì có thể để khâu vết thương cho hắn. Dù bụng hắn bị xé nát, các cơ quan nội tạng vương vãi khắp nơi, nhưng hắn chỉ nằm đó, như một người mất hồn, cười nhẹ nhàng, như thể cuối cùng hắn cũng thoải mái. Tôi khâu và băng lại bụng hắn, cuối cùng cũng làm dịu được phần nào vết thương. Tôi không biết phải làm gì với các cơ quan nội tạng bị xé nát, chỉ đơn giản là loại bỏ chúng để tránh tình trạng hoại tử bên trong. Điều tiếp theo hắn làm là điều mà trước đây tôi nghĩ chỉ có thể xảy ra trong những bộ phim kinh dị. Số 1 đứng dậy, bước thẳng về phía cửa với dáng đi khập khiễng. Đầu hắn bị vỡ một nửa, máu đã bắt đầu rỉ qua băng. Hắn bước ra khỏi phòng y tế, đi về phía cửa và quay lại phòng của các đối tượng. Khi đi qua Taryn trong hành lang, hắn thoáng nhìn về phía cô. Số 1 nhìn về phía Taryn, ánh mắt hắn đầy sự tiếc nuối và ám ảnh. Số 1 nói khẽ, xin lỗi về lúc nãy, ông ấy là một người rất giận dữ, rất đáng sợ. Tôi hiểu tại sao điều đó lại xảy ra nhiều đến vậy. Taryn sửng sốt. Anh bị sao vậy? Làm sao anh biết được điều đó? Số 1 quay lại nhìn về phía Murray và tôi, giọng nói khẽ. Ông ấy thì thầm vào tai tôi, ai đó có thể để tôi vào lại không? Tôi muốn xin lỗi người đàn ông xấu xa kia. Giờ chúng tôi có thể làm gì nữa? Chúng tôi để anh ta vào, và anh ta đi thẳng đến cửa của số 2, nhìn qua kính vào người đàn ông giận dữ, hiện đang đập mạnh vào tấm kính dày của cửa để cố gắng tiếp cận cậu bé gầy guộc. Anh ta dừng lại trong cơn sốc khi nhìn rõ hơn, có thể thấy lượng máu khổng lồ và cái đầu bị lõm vào. Số 1 thì thầm. Tôi thấy tội cho anh. Tôi không mấy khi thương cảm cho người khác đâu, nhưng anh sắp phải trải qua một khoảng thời gian tồi tệ đấy. Số 2 gầm lên. Mày là thằng nào? Mày biết gì về tao? Số 1 nói nhỏ nhưng rất rõ ràng. Tất cả mọi thứ, họ đã kể cho tôi tất cả. Họ nói sẽ gặp anh sớm thôi, vì vậy tôi không cần phải làm gì cả. Số 3, số 4 và số 5 lui vào tường xa nhất có thể trong lúc số 1 nói. Tôi nghĩ đây là lần đầu tiên tôi thấy số 5 phá vỡ vẻ ngoài điềm tĩnh. Sự sợ hãi thật sự hiện rõ trên mặt anh ta khi nhìn vào số 1 đang bị biến dạng. Tuy nhiên, điều tồi tệ nhất là số 3, người giờ đã tái mét và trông như thể đã nhìn thấy ma. Số 1 quay lại nhìn 3 người còn lại khi lời xin lỗi của anh ta đã kết thúc. Cái đầu bị lõm của anh ta thật đáng sợ, ngay cả khi chỉ nhìn qua màn hình an ninh, trong khi 3 người còn lại nhìn chăm chú trong sự kinh hãi. Số 1 vào phòng của mình, mỉm cười khi ngồi xuống giường, rơi vào trạng thái gần như hôn mê. Taryn đã có thể bình tĩnh lại đủ để kể cho chúng tôi lý do vì sao cô ấy có phản ứng như vậy. Tôi sẽ không đi sâu vào những tổn thương cá nhân của cô ấy, nhưng nói ngắn gọn, cô ấy đã bị cha mình lạm dụng khi còn nhỏ. Vào một thời điểm nào đó khi còn là thiếu niên, cô ấy đã chống trả, đẩy ông ta đủ mạnh khiến ông ta ngã trong phòng tắm, đập đầu vào bồn cầu và tử vong. Cô ấy đã khóc khi kể với chúng tôi, nói rằng cô ấy chưa bao giờ kể cho ai biết ngoài cảnh sát và bác sĩ tâm lý của mình, và không có lý do gì mà số 1 lại biết chuyện này. Chúng tôi đối chiếu lại những gì đã biết, phát hiện ra rằng mỗi người trong chúng tôi đều có một bí mật mà số 1 không nên biết. Căn bệnh của tôi, chấn thương tâm lý của Taryn và Philip thú nhận mình đã vô tình giết chết 2 người trong một vụ tai nạn lái xe khi say rượu. Vụ tai nạn mà cha của anh ta đã giúp anh thoát tội nhờ vào một chút tiền bạc và một người bạn là công tố viên. Philip làm thay phần còn lại ca trực của Taryn trong khi tôi cố gắng nghỉ ngơi chuẩn bị cho ca của mình. Tuy nhiên, điều đó là vô ích vì mỗi lần tôi nhắm mắt lại, tôi chỉ thấy số 1 bị xé nát từ bên trong, vẫn mỉm cười suốt thời gian đó. Anh ta cảm ơn những gì đã xảy ra, như thể họ đang bảo vệ anh ta khỏi một thứ gì đó rất tàn ác mà chúng tôi không biết đến. Tôi cần phải tìm hiểu người cai ngục mà anh ta nói đến là ai. Đó là tất cả những gì tôi nghĩ đến trong đầu khi tôi trằn trọc trên giường suốt nhiều giờ, mong chờ Philip gọi cho tôi vào bất kỳ lúc nào với một tình huống điên rồ nào đấy. Anh ấy không gọi khiến tôi ngạc nhiên, và tôi lê mình vào chuẩn bị cho ca trực của mình. Cập nhật tình hình từ anh ấy khi rót một cốc cà phê trong bếp.
Phần lớn mọi việc diễn ra chậm rãi so với bình thường. Tôi không biết liệu sự hỗn loạn của ngày hôm đó đã báo hiệu một sự yên tĩnh cho phần còn lại hay chưa, nhưng lúc này tôi sẽ chấp nhận nó. Tôi quan sát tất cả mọi người một cách cẩn thận. Số 1 gần như chìm trong trạng thái hôn mê, tỉnh táo nhưng hoàn toàn mất kiểm soát. Tôi không biết liệu đó là do vết thương của anh ta hay chỉ vì sự thiếu thốn. Nhưng anh ta cứ nhìn chằm chằm vào không gian vô định, nụ cười ngốc nghếch trên mặt như thể đang mơ mộng. Số 5 trông thực sự hoảng sợ vào lúc này, thỉnh thoảng liếc nhìn xung quanh một cách lo lắng. Số 2 vẫn bị giam trong phòng, trong khi số 3 ngồi ở một góc, quay mặt vào trong và lẩm bẩm một mình. Trong khi đó, số 4 lại bắt đầu nhai móng tay, gặm đi gặm lại như một con chó nhai xương. Chẳng bao lâu, anh ta bắt đầu chảy máu, cắn vào đầu ngón tay và da thịt. Murray phải vào trong và giữ tay anh ta lại, ngăn không cho anh ta tiếp tục nhai, trong khi băng bó chúng. Cuối cùng, tay của số 4 gần như được bó bột hoàn toàn, ngăn không cho anh ta tự gây tổn thương. Phần lớn ca trực còn lại của tôi diễn ra mà không có sự kiện gì, xét về mọi thứ. Số 2 khá bình tĩnh khi tôi hoàn thành ca và Philip quay lại, nhưng số 1 bắt đầu có dấu hiệu suy sụp một lần nữa. Murray và tôi quyết định rằng tốt nhất là nên tạm thời cách ly số 1, đưa số 2 ra khỏi nơi giam giữ. Philip thay tôi để tôi nghỉ ngơi trước khi tôi nhận ca của Taryn, ngày thứ 8. So với những ngày đầy biến cố trước đó, hôm nay thật sự gần như buồn tẻ. Tôi nên biết ơn sự yên bình này khi mà các bệnh nhân giờ đây chỉ thỉnh thoảng xuất hiện những cơn mê sảng ngắn, xen lẫn trạng thái thờ ơ. Tôi cho rằng họ đang rơi vào trạng thái ngủ nông định kỳ như một biện pháp sinh tồn tự động. Giấc ngủ nông sẽ duy trì chức năng não bộ trong khi vẫn giữ họ tỉnh táo, cho phép những khoảnh khắc nghỉ ngơi ngắn để thoát khỏi việc thiếu ngủ và có thời gian xử lý thông tin trong tâm trí. Tất nhiên, nó không thể thay thế cho giấc ngủ sâu REM. Số 1 vẫn còn sống, mặc dù chúng tôi chẳng thể nào hiểu nổi làm cách nào có thể như vậy. Hắn ta vẫn chảy máu đều đặn, không có dấu hiệu dừng lại. Giờ đây đã có một vũng máu trên giường bệnh của hắn. Dù vậy, hắn ta dường như không quan tâm, vì hắn lại bắt đầu cười, rồi nhanh chóng rơi vào trạng thái mê sảng như lúc trước. Tôi lại không ngủ ngon đêm qua. Cảm giác kinh hoàng và những hình ảnh nội tạng của số 1 đã ám ảnh tôi. Phần hộp sọ lõm xuống của hắn có dấu hiệu bắt đầu sưng lên, nhô ra ngoài. Nếu nó có ảnh hưởng, hắn cũng không có biểu hiện gì, ngoài những triệu chứng suy nhược như mọi khi. Nó khiến tôi thức suốt đêm, suy nghĩ về cái gọi là người cai ngục. Theo những gì tôi có thể hiểu, đó là một ảo giác về giấc ngủ, vì số 1 cứ nói về việc hắn đã rời đi quá lâu và chắc chắn rằng nó sẽ để ý đến việc đó. Hắn ta nói rằng những đứa trẻ khác đã kể về những gì mà tên cai ngục sẽ làm, và thật sự, nghe thôi đã rùng mình. Tôi đã nhờ Murray hộ tống để tôi có thể nói chuyện với số 1 lần nữa, cố gắng lấy thêm thông tin khi hắn lại lẩm bẩm. Tôi hỏi, này số 1, tên cai ngục mà cậu cứ nhắc đến là ai vậy? Số 1 nói một cách dè chừng, hắn giữ chúng tôi ở đây. Mỗi khi anh ngủ, hắn phải đảm bảo anh không ở lại đây. Tôi bối rối hỏi lại, ở đây là ở đâu? Số 1 trả lời, tỉnh táo ấy. Tôi suy luận, vậy tên cai ngục này phải đảm bảo rằng cậu phải ngủ để không tỉnh táo mãi à? Tại sao cậu sẽ không muốn tỉnh táo mãi? Số 1 đáp, vì họ sẽ tìm thấy anh. Lúc này số 1 rơi vào trạng thái làm nhảm một cách vô nghĩa, nói về việc cuối cùng họ cũng sẽ tìm thấy tôi. Đến lúc đó, tôi và Murray quyết định rời đi, nhận ra việc thu thập thông tin có lẽ là vô ích. Trên đường ra, chúng tôi gặp số 2. Anh ta chạy đến chỗ chúng tôi khi chúng tôi chuẩn bị rời đi và lắp bắp trong cơn hoảng loạn. Các người phải thả tôi ra khỏi đây, họ đang ở khắp mọi nơi. Họ nói với tôi rằng họ sẽ xé linh hồn tôi ra. Tôi hỏi gấp, ai? Một trong những đối tượng khác à? Số 2 trả lời, mấy cô gái ấy. Họ cứ nói với tôi rằng họ sẽ xé linh hồn tôi ra, họ sẽ ăn nó để rồi cuối cùng được rời đi. Murray và tôi hoàn toàn bối rối. Tất cả những gì tôi có thể làm là trấn an anh ta trước khi chúng tôi bước ra ngoài, khóa cửa lại và cuối cùng thở ra những hơi thở mà chúng tôi không nhận ra mình đã kiềm lại bấy lâu. Cảnh tượng đó khiến tôi chấn động khi thấy cả hai đều biểu hiện các triệu chứng tương tự, không chắc là do thiếu ngủ hay chỉ là một dạng hoang tưởng chung. Trí óc hoài nghi của tôi cố gắng loại trừ giả thuyết đang ám ảnh tôi từ trong bóng tối.
Nó bảo rằng chúng tôi đang can thiệp vào những thế lực ngoài khả năng hiểu biết. Phần còn lại của ca làm việc trôi qua mà không có sự cố nào. Mọi người đôi khi lại chìm vào trạng thái ngủ nông của họ. Tuy nhiên, chúng tôi gặp phải vấn đề mới khi cố giữ họ tỉnh táo. Số 1 giờ gần như không thể tiêu hóa thức ăn, dù thật ra anh ta cũng không thực sự ăn. Những người khác bắt đầu có dấu hiệu tự nguyện nhịn đói, từ chối thức ăn được đưa đến. Dường như họ không nhận thức rõ về những gì chúng tôi đang làm với thức ăn, mà thay vào đó chỉ đơn giản là không ăn. Có lẽ do bản năng sinh tồn yếu ớt, hoặc thậm chí không có. Tôi lo rằng việc này sẽ gây ra vấn đề thiếu dinh dưỡng, dẫn đến hôn mê. Vì vậy, chúng tôi đang theo dõi sát sao. Trong khi đó, chúng tôi đã quyết định tiến tới giai đoạn tiếp theo để giữ họ tỉnh táo. Chúng tôi được cấp quyền sử dụng một loại chất độc thần kinh do quân đội Hoa Kỳ cung cấp. Khi áp dụng, chất này ngăn chặn sự ngừng hoạt động của các chức năng nhận thức và không cho phép ngay cả những giấc ngủ nông. Đây thực chất là một dạng amphetamine cô đặc ở dạng khí sẽ được bơm vào phòng theo từng đợt khi cần thiết. Từ đây mọi thứ sẽ thay đổi, vì khi khí này có mặt, sẽ không ai được ra vào phòng. Để vào phòng, chúng tôi phải thực hiện một quy trình xả khí hoàn toàn của hệ thống và không khí trong phòng, biến nó thành một buồng kín khí trước khi bơm lại oxy. Đây là một quy trình phức tạp, nhưng đảm bảo an toàn cho chúng tôi khỏi những hậu quả có thể gây tử vong. Taryn đã quay lại ca làm của mình tối nay, dù cô ấy trông vẫn có vẻ sợ hãi sau sự việc. Tôi đề nghị làm thay nếu cần, nhưng cô ấy nói mình ổn và sẽ không để bản thân bị lay động như vậy nữa. Tôi khâm phục sự kiên cường của cô ấy trước mọi thứ, nhưng tôi hy vọng cô ấy đúng. Giờ tôi sẽ đi ngủ. Hy vọng mọi thứ sẽ yên ổn một chút, vì tôi kiệt sức rồi. Có lẽ tôi sẽ lấy vài viên thuốc ngủ từ phòng y tế trong trường hợp tôi lại không ngủ được nữa. Ngày thứ 9. Dù tôi không phải là người tin vào đạo cho lắm, nhưng tôi sẽ cảm ơn Chúa vì cuối cùng tôi cũng có được một giấc ngủ đúng nghĩa. Lần đầu tiên sau nhiều ngày, tôi cảm thấy tỉnh táo và sẵn sàng đối mặt với ngày mới. Taryn đã vượt qua ca làm của mình một cách ổn thỏa. Số 1 thỉnh thoảng lại lẩm bẩm gì đó với cô ấy về việc cha của cô luôn ở đó, luôn dõi theo cô. Số 2 thì còn mê sảng hơn cả ngày hôm trước, co ro trong phòng, rúc vào góc, thi thoảng lại run rẩy nhìn qua kẽ ngón tay về phía cửa. Số 2 rên rỉ, làm ơn, đuổi họ đi đi. Tôi không trả lời, cố gắng tương tác càng ít càng tốt để xem sự việc sẽ diễn ra thế nào. Một gã to con với đầy hình xăm kỳ quặc khóc lóc trong góc phòng vì bóng ma của mấy cô gái quanh quẩn bên cạnh. Chà, thực sự là cảnh buồn cười nhất tôi từng thấy trong vài tuần, mặc dù những gì xảy ra vào tuần trước thật kinh hoàng. Số 5 là người tiếp theo bị suy sụp nghiêm trọng. Vẻ điềm tĩnh của anh ta đã giảm dần kể từ sau cuộc đối đầu giữa số 1 và số 2 ngày hôm trước. Giờ anh ta bắt đầu phàn nàn rằng có thứ gì đó đang cháy ở đâu đó, hỏi tại sao không ai làm gì để giải quyết. Số 5 cứ luôn cằn nhằn, không ai ngửi thấy mùi đó sao? Đó là mùi khói. Chúng ta sắp bốc cháy mà họ còn chẳng thèm quan tâm. Mặc dù chúng tôi đã cử Murray đi kiểm tra toàn bộ cơ sở, nhưng không có dấu hiệu của lửa. Dù vậy, số 5 vẫn phàn nàn về mùi khói, đi quanh mọi bức tường, cố tìm một lối ra như thể có một cánh cửa bí mật nào đó. Số 4 và số 3 dường như có mâu thuẫn, mỗi người ở một góc đối diện, nhưng cứ ném những ánh mắt hằn học về phía nhau. Tôi không rõ chuyện gì đang xảy ra, nhưng có lúc tôi nghe thấy số 4 hỏi rằng liệu họ có cho anh ta ngủ không nếu anh giết một ai đó cho họ. Họ là ai? Tôi không biết, có thể là ám chỉ chúng tôi. Số 3 liên tục phàn nàn về mùi thối rữa, nói rằng nó giống như mùi xác chết. Có thể đó là tác dụng phụ của khí gas, nhưng với cách anh ta đang phàn nàn, anh ta tin chắc rằng mình thực sự ngửi thấy mùi xác chết. Còn việc tại sao anh ta lại biết mùi đó ra sao thì tôi không rõ. Số 3 đang hoàn toàn chìm đắm trong ảo giác, còn số 4 thì cứ nhìn anh ta như một vật hiến tế để tìm kiếm sự yên bình cho bản thân. Hầu hết tất cả đều ở trong trạng thái mê man suốt cả ngày, không có sự cố gì nghiêm trọng xảy ra. Số 1 vẫn như thế, dù không làm được gì nhiều. Mặc dù đã mất máu nghiêm trọng, anh ta vẫn sống sót một cách kỳ diệu mà vẫn giữ được nhận thức. Tôi hy vọng sẽ có một đêm yên bình nữa. Philip tiếp quản trong tâm trạng khá tốt, hy vọng rằng sự hỗn loạn tồi tệ nhất đã qua. Ngày thứ 10.
Tôi đã tự chuốc lấy lời nguyền khi nghĩ rằng cơn ác mộng tồi tệ nhất đã qua. Mọi thứ lại rơi vào địa ngục khi chúng tôi bước sang ngày thứ 10. Những người khác đều bắt đầu có những biểu hiện như của số 1 cách đây vài ngày. Số 4 đã tự cào rách lớp băng của mình, dù không còn tự hủy hoại bản thân nữa. Số 5 thì thở gấp trong một góc, ánh mắt lén lút nhìn quanh, vẫn không ngừng than phiền về mùi cháy khét. Tôi đã không thể ngủ yên, có lẽ là quá nhiều để mong đợi sau những gì đã xảy ra gần đây. Thay vào đó, giấc ngủ chập chờn và tôi cứ nhớ lại những gì mẹ tôi đã trải qua khi đối mặt với chứng mất ngủ của bà. Bà liên tục nói về những người khác đang xuất hiện khi tình trạng mất ngủ trở nên trầm trọng, với ảo giác bóp nghẹt tâm trí. Theo một cách nào đó, bà đã may mắn. Căn bệnh chỉ kéo dài vài tuần sau khi chứng mất ngủ hoàn toàn chiếm lấy bà, và bà không phải chịu đựng những điều như thế này. Tất nhiên, đó cũng là một địa ngục riêng, giống như khi tôi phải chứng kiến ông nội dần gục ngã vì chứng mất trí nhớ, mẹ suy sụp tinh thần và hầu như không còn là mẹ tôi vào những ngày cuối. Số 5 bắt đầu hét lên trong đau đớn, nói rằng có thứ gì đó đang túm lấy khắp người anh ta, khiến anh ta quằn quại trong đau khổ. Tôi gọi Murray và Philip, nói rằng chúng tôi có thể đang gặp trường hợp khẩn cấp y tế, và họ lập tức chạy vào. Tôi thực hiện chu kỳ lọc khí, hy vọng sẽ làm sạch mọi thứ trước khi chúng tôi vào phòng, rồi chúng tôi lao qua cửa khi phòng đầy oxy trở lại. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Số 5 đột nhiên bốc cháy. Ngọn lửa nóng bỏng bùng lên từ cơ thể anh ta như một cơn cuồng phong. Giả thuyết của tôi là do lượng oxy đột ngột tăng cao gây ra, nhưng tôi không rõ nguồn gốc của ngọn lửa là từ đâu. Murray vớ lấy bình chữa cháy từ bức tường bên ngoài, xịt lên người số 5, dập tắt ngọn lửa. Philip và tôi đưa anh ta vào phòng y tế, cố gắng băng bó những vết thương. Chúng rất nghiêm trọng, da anh ta cháy xém và vẫn bốc khói. Nhưng tiếng hét của anh ta mới là điều kinh khủng nhất, như thể anh ta đang bị tra tấn trong địa ngục khi nằm đó với làn da bị thiêu cháy. Dù lẽ ra phải bị sốc, nhưng anh ta vẫn gào thét, van xin chúng tôi kéo chúng ra khỏi người anh ta. Philip cố gắng trấn an anh ta. Chúng tôi sẽ cố gắng chữa trị cho anh, được không? Anh có mang diêm hay bật lửa không? Có thứ gì có thể gây ra cháy không? Số 5 hoảng loạn gào thét. Chúng túm lấy tôi, những bàn tay đó, tất cả bọn chúng. Làm ơn kéo chúng ra khỏi tôi, làm ơn đi. Khi chúng tôi lột bỏ hết quần áo còn sót lại của anh ta và kiểm tra mức độ bỏng khủng khiếp, chúng tôi nhận thấy có những dấu vết khác biệt trên cơ thể anh ta so với phần còn lại. Xung quanh cổ chân và cổ tay của số 5 in hẳn những dấu vết của bàn tay, hoặc chính xác hơn là các vết khắc sâu, gần như vào tận xương. Mọi thứ ít nhất đều được khử trùng ngay lập tức. Sức nóng đã hàn kín các mạch máu trước khi bất kỳ giọt máu nào có thể chảy ra. Chúng tôi băng bó cho anh ta hết sức có thể để anh ta nằm lại trong phòng y tế, bỏ qua việc duy trì lượng khí đã được bơm. Những vết thương của số 1 vốn đã khiến chúng tôi sởn da gà về thí nghiệm này rồi. Nhưng sau khi chứng kiến một người tự bốc cháy mà không có thứ gì dễ cháy trong tầm với, rồi lại thấy những dấu hằn khủng khiếp ấy, tôi nghĩ rằng chúng tôi đang chứng kiến thứ gì đó còn kinh hoàng hơn cả tình trạng thiếu ngủ. Những suy tư đầy sợ hãi của chúng tôi bị cắt ngang bởi tiếng còi báo động. Hệ thống đang chuẩn bị bơm thêm khí, báo hiệu chúng tôi phải đảm bảo rằng cửa đã đóng kín hoàn toàn. Nhưng chúng tôi đã mắc một sai lầm chí mạng. Dù chúng tôi kịp thời đóng kín cửa, nhưng Murray đã quên không mang bình chữa cháy đã cạn ra ngoài khi chúng tôi đưa số 5 đi. Chúng tôi chỉ phát hiện ra sau khi khí bắt đầu bơm vào phòng. Và đến lúc đó, số 2 đã nhận ra cơ hội để trốn thoát. Không thể dừng quá trình bơm khí khi nó đã khởi động, và nó sẽ không ngừng lại cho đến khi cảm biến nhận thấy không khí đã bão hòa hoàn toàn. Số 2 đập mạnh bình chữa cháy vào cửa sổ quan sát của chúng tôi. Chỉ cần 3 cú đánh mạnh là đã phá vỡ được lớp kính. Khi kính vỡ tung ra, chúng tôi lùi nhanh về phía cuối phòng. Philip và tôi sửng sốt, lập tức nhận ra rằng về mặt khoa học, chúng tôi đã hoàn toàn bất lực. Khí sẽ bắt đầu tác động nhanh chóng, và cho đến lúc đó chúng tôi chỉ mới bơm thêm để đề phòng, chưa biết hiệu quả thực sự và thời gian duy trì sẽ kéo dài bao lâu. Khi số 2 cố bò qua lớp kính vỡ để vào phòng, anh ta bị cứa sâu do các mảnh kính còn sót lại trên bệ cửa sổ.
Những vết cắt sâu dọc cánh tay anh ta tuôn máu khi anh ta tiến về phía chúng tôi. Murray rút khẩu súng từ thắt lưng, chĩa thẳng vào gã đàn ông to lớn kia. Anh ta không kịp bóp cò trước khi khẩu súng bị một lực vô hình giật phăng khỏi tay, như thể có một thứ gì đó quyết tâm không để anh ta giết được số 2. Chỉ trong khoảnh khắc, chúng tôi nhận ra rằng có thứ gì đó ở đó không muốn chúng tôi giết hắn vì nó muốn tự tay làm điều đó. Một mảng thịt lớn bị xé rời khỏi cổ hắn, máu tuôn ra từ vết thương và tươi ướt đẫm bất kỳ chỗ nào còn khô trên bộ quần áo bẩn thỉu của hắn. Hắn hét lên, nhưng đó chưa phải là kết thúc. Ngay trước mắt chúng tôi, hắn bị đánh bật ngược trở vào phòng, nằm ngửa trên sàn gạch. Chỉ trong khoảnh khắc, hắn nằm dang rộng trên sàn, hai tay và hai chân căng ra đến cực hạn và càng bị kéo căng hơn. Chẳng bao lâu sau, lực vô hình đó kéo hắn như thể hắn đang bị tra tấn trên máy cán thời xưa trước khi có điện. Tiếng rắc khủng khiếp ấy sẽ mãi đeo bám tôi cả đời. Khi các chi của hắn bị kéo căng ra, các khớp bắt đầu rời ra từ cổ chân và cổ tay, rồi dần dần lan vào bên trong đến khuỷu tay, đầu gối, hông và vai từ từ bị kéo ra, tăng tối đa cơn đau hắn phải chịu. Những người khác trong phòng đều quá kinh hãi để có thể phản ứng kịp. Và giờ thì chúng tôi đang gặp phải một vấn đề khác. Cảm biến khí bên ngoài phòng thí nghiệm đã được cảnh báo, kích hoạt quy trình phong tỏa. Những cửa thép rơi xuống bịt kín các lối ra duy nhất và cửa sổ cũng bị chặn lại khi đèn báo động bắt đầu nhấp nháy. Trong ánh sáng đỏ nhấp nháy, chúng tôi có thể thấy tay chân của số 2 bị tách hoàn toàn khỏi cơ thể hắn, đứt lìa với một tiếng rắc cuối cùng trước khi máu bắt đầu ào ạt chảy ra. Một thông báo phát ra trên loa. Cảnh báo, chất độc thần kinh đã thoát ra ngoài khu vực thí nghiệm. Vui lòng giữ bình tĩnh và sẽ có người đến hỗ trợ ngay lập tức. Đó là 5 tiếng trước. Chưa có ai đến và tôi không nghĩ rằng sẽ có người đến. Tôi đã nói chuyện với Philip và Taryn, Murray cũng đang nghe. Tất cả chúng tôi đều đồng ý rằng đây là một kế hoạch được sắp đặt từ trước. Những kẻ tài trợ và sở hữu cơ sở này có vẻ chúng muốn thử nghiệm hiệu quả thật sự của chất độc thần kinh và chúng đã có một nhóm mẫu thử tuyệt vời ở đây. Mỗi lần chúng tôi cố gọi vào đường dây khẩn cấp được cung cấp, thậm chí cả đường dây của bảo vệ, đều không có gì ngoài một thông báo máy móc. Vui lòng giữ bình tĩnh, sẽ có người đến hỗ trợ ngay lập tức. Nếu chúng muốn giúp thì giờ chúng đã làm rồi. Có vẻ như chúng tôi chỉ là thêm một nạn nhân nữa của lòng hiếu kỳ bệnh hoạn của chính phủ thôi. Tôi nghi ngờ rằng đây không phải lần đầu tiên. Chúa ơi, khí độc thật kinh khủng. Nó khiến tôi cảm giác như mình trở lại thời đại học, trong một cơn tỉnh thức liên tục, như khi dùng hỗn hợp cocaine và Adderall để thức suốt mấy ngày liền thi cử. Nhưng lần này còn mãnh liệt hơn nhiều, như thể có dòng điện chạy dọc sống lưng, khiến tôi không thể ngồi yên. Điều khiến tôi nghĩ rằng đây là kế hoạch từ trước đó là không có cách nào để tắt khí độc từ trong này. Nó được điều khiển từ xa và chúng tôi chỉ có thể làm lưu thông không khí khi cần. Còn không thì cứ mỗi 10 phút nó sẽ tự động bơm thêm khí. Cảm biến báo khi nào không khí đã bão hòa sẽ không dừng lại. Nó phải lấp đầy toàn bộ cơ sở này. Nhưng không ai lắp đặt thứ này mà không có nút ngắt nếu họ không lên kế hoạch hại chết những người bên trong. Mặc dù tôi và Murray đã cố gắng phá cửa, nhưng vô ích. Chúng tôi đành chờ đầu bếp bữa tối đến, hy vọng họ có thể giúp chúng tôi ra ngoài, nhưng dường như họ đã được vào nghỉ buổi tối này. Có vẻ như tôi sẽ chết vì mất ngủ trước khi chính nguồn gen của mình làm điều đó. Thật thú vị làm sao. Ngày thứ 11, số 2 vẫn còn sống. Những vết thương, chỗ tay chân bị giật ra đã đóng vảy, nhưng rõ ràng là anh ta đang chịu đựng nỗi đau không thể tưởng tượng nổi. Số 1 đã rời phòng để theo dõi. Anh ta nói rằng các cô gái đang tận hưởng sự trả thù của họ. Anh ta vẫn phàn nàn về lũ trẻ xung quanh, nhưng ngoài chuyện đó ra thì vẫn chưa có thêm vết thương nào. Có lẽ chấn thương ở hộp sọ đang giúp anh ta an toàn theo một cách nào đó, nhưng đó là một chuyện khác. Tất cả chúng tôi, ít nhất là những người không phải đối tượng thí nghiệm. Mặc dù giờ tôi đoán tất cả chúng tôi đều là đối tượng thí nghiệm rồi, đã từ bỏ ý nghĩ về giấc ngủ hay đổi ca. Chúng tôi bị mắc kẹt ở đây, và ngay cả khi tôi muốn nói cho ai đó để họ đọc được điều này và biết chúng tôi ở đâu để đến giải cứu, tôi cũng chẳng biết mình đang ở đâu.
Họ đón tôi tại sân bay Denver và đưa tôi vào một nơi không biết tên, nên tôi đoán tôi cũng chỉ như bạn thôi. Họ biết rõ họ đang làm gì. Taryn nói tôi và Philip hoang tưởng khi nghĩ thế, nhưng đó là điều hợp lý nhất. Dù cửa sổ quan sát giờ đã mở, các đối tượng thí nghiệm không cố gắng rời khỏi khu vực của họ. Có lẽ họ biết điều đó vô nghĩa, và rõ ràng chúng tôi cũng đã bị tổn hại và cũng khó có thể thoát được. Có thể đây là nghiệp của chúng tôi. Chúng tôi phải đích thân trải nghiệm địa ngục này ngay tại đây. Tôi là người thức lâu nhất, đã 3 ngày liền không ngủ. Thật ra đây không phải là điều tệ nhất mà tôi từng trải qua. Điều tệ nhất là tôi cảm thấy mệt mỏi, nhưng không thể khiến cơ thể chìm vào giấc ngủ. Vẫn là cảm giác như có điện chạy dọc sống lưng từ loại khí kia, vẫn đang bơm liên tục vào không khí của chúng tôi. Tôi không nghĩ nó còn phun theo từng đợt nữa. Và tôi sẽ không ngạc nhiên nếu chúng đã bơm nó qua tất cả các lỗ thông hơi, đảm bảo không còn chỗ nào để trốn. Mặc dù các đối tượng đã bị thương nghiêm trọng, hôm nay chúng tôi đã có những cái chết đầu tiên. 2 nhân viên bảo vệ được tìm thấy trong phòng chung của họ. Mỗi người cầm một khẩu súng với vết đạn giống nhau trên trán. Tự sát cùng nhau. Thành thật mà nói, tôi khá ghen tị với họ. Tôi ước mình cũng có đủ can đảm như thế lúc này. Có điều gì đó khiến tôi cố bám trụ lại đây, dù đó chỉ là một kiểu tò mò đen tối nào đó. Có lẽ tôi đã quá tê dại để có thể cảm thấy sợ chết ở thời điểm này. Có lẽ từ giờ, đây sẽ trở thành một cuốn nhật ký thay vì chỉ là những ghi chép nghiên cứu. Ít ra cũng nên lưu lại một hồ sơ. Mọi người có thể sẽ cho rằng đây là những lời làm nhảm của kẻ điên, nhưng tất cả chúng tôi đều biết những gì mình thấy ở đây là thật. Không ai tin chúng tôi, nhưng có lẽ đó là lý do duy nhất khiến họ chưa cắt quyền truy cập Internet của chúng tôi. Ngày thứ 12, tôi bắt đầu tự hỏi liệu còn có ý nghĩa gì trong việc đếm ngày nữa hay không. Cách duy nhất tôi biết là nhìn vào đồng hồ xung quanh cơ sở và trên máy tính của mình, nhưng ai biết chúng có chính xác không. Tôi chưa thấy ánh mặt trời kể từ khi cửa sập xuống, và lúc này tôi không biết liệu mình có bao giờ được thấy lại nó không. Ước gì tôi đã tận hưởng thời gian bên ngoài nhiều hơn khi còn có cơ hội. Các đối tượng thí nghiệm vẫn còn sống. Không biết liệu chúng tôi có vượt qua một ngưỡng tái tạo nào đó không, nhưng chúng tôi đã lấy mẫu máu từ số 2 để phân tích. Anh ta vẫn còn sống, có thứ gì đó đang tra tấn anh ta. Cứ như một lực vô hình xé toạc anh ta ra rồi đợi cho các vết thương liền lại. Sau đó lại cố ý cào mạnh vào da đang lành, khiến nó chảy máu lần nữa khi họ xé vết thương ra. Anh ta chỉ có thể hét lên trong đau đớn. Số 1 không còn vẻ lờ đờ nữa. Hắn đã chuyển sang một trạng thái mới. Lần đầu tiên trong nhiều ngày trông hắn tỉnh táo và sáng suốt. Hắn bắt đầu nói chuyện, không nhắm vào ai cụ thể, chỉ là những câu hỏi vô định. Số 1 hỏi, thế các người vào đây vì chuyện gì? Đã làm gì? Muốn biết tôi đã làm gì không? Số 2 gào lên, im đi, ngừng hát đi. Số 1 lại lẩm bẩm, ố, đó không phải tôi. Số 4 rên rỉ, làm ơn thả tôi ra, xin hãy thả tôi ra khỏi đây, tôi xin lỗi, tôi thực sự xin lỗi. Số 3 lại co rúm vào góc phòng của mình, quay mặt vào trong và lẩm bẩm rằng hắn sẽ dạy ai đó một bài học và đảm bảo rằng họ sẽ phải nghe hắn khi mọi chuyện kết thúc. Chúng tôi nhanh chóng có câu trả lời vì hắn là người phản ứng đầu tiên. Số 3 gầm lên, tôi cần dạy con khốn đó một bài học. Nó trông rất ngạo mạn và tôi phải cho bọn trẻ thấy điều gì xảy ra khi hành xử như vậy. Và đàn ông phải như thế nào? Đàn bà phải phục tùng chồng, chết tiệt, và nếu không thì tôi có quyền trừng phạt. Có gì sai khi sống theo lời Chúa cơ chứ? Số 1 lên một tiếng vui vẻ. À, vậy đó là người phụ nữ bên cạnh anh. Có vẻ như cô ấy còn đưa các con đến thăm. Anh cũng đã dạy dỗ chúng luôn á? Số 3 vẫn gầm gừ hằn học. Chúng sẽ học theo cô ta nếu tôi không dạy dỗ chúng. Chúng sẽ là những kẻ vô ơn với bất cứ người đàn ông nào mà chúng may mắn có được. Tôi giữ chúng thuần khiết. Chúng chết một cách thuần khiết. Taryn trông như sắp nôn. Tôi ra dấu cho cô ấy rời khỏi phòng, trở về phòng của mình để có chút yên tĩnh. Cô ấy lắc đầu, từ chối bị lung lay thêm lần nữa. Cô ấy thể hiện một sức mạnh tôi chưa từng thấy từ khi mẹ tôi qua đời, và đó là một tiêu chuẩn rất cao. Số 1 trầm trồ, quả là ghê đấy, anh bạn. Ít nhất tôi chỉ bắn cả trường vì bọn chúng là những kẻ bắt nạt.
Giờ thì hai bí ẩn đã được giải đáp. Số 1 là một kẻ xả súng, và thành thật mà nói, hắn hoàn toàn phù hợp với hình mẫu đó. Còn số 3 là một kẻ sát hại gia đình mình. Tôi mất hết chút thương hại cuối cùng dành cho hai người bọn họ qua cuộc thí nghiệm này, đặc biệt là khi số 1 bắt đầu mô tả về cuộc tàn sát của hắn. Số 1 cười khúc khích. Các người biết không, hồi đó xả súng ở trường học thật sự dễ dàng lắm. Họ đã thay đổi gì chưa? Tôi đã bị giam giữ nhiều năm nên chỉ được nghe qua lời kể. Trời ơi, thời của tôi chỉ cần xách khẩu súng đi thẳng vào trường là xong. Tôi còn thấy Erica đứng ngay đằng kia, nói đến lại xuất hiện liền. Không chắc cô ấy có đang nhìn tôi không vì... trên mặt cô ấy chẳng còn gì nhiều nữa. Ồ, giờ thì tôi hiểu rồi. Họ xuất hiện như lúc họ chết. Đó là lý do tại sao gia đình anh thì ướt sũng, đúng không? Số 3 thừa nhận. Tôi đã dìm chết họ. Số 1 hỏi với vẻ hào hứng. Anh dùng cái gì? Bồn tắm á? Rửa tội cho họ ở con sông dưới kia ư? Thôi nào kể đi. Số 3 nói, tôi buộc những khối xi măng vào chân họ và ném xuống hồ bơi. Số 1 huýt sáo. Ghê gớm thật anh bạn. Sáng tạo đấy. Còn anh Jeffrey Jr. vào đây vì tội gì? Số 4 từ chối tham gia cuộc trò chuyện này. Không phải việc của anh. Số 1 lại cười. Ồ, những nhóm người xung quanh anh thì không nghĩ vậy đâu. Toàn mặc áo bệnh nhân kìa. Họ trông còn điên loạn hơn cả chúng ta. Số 4 lẩm bẩm. Tôi chỉ đang cố giúp đỡ họ. Số 1 nói với giọng châm chọc. Giúp cái gì? Cho họ cái chết êm ái à? Số 2 thét lên. Im đi, im đi, im đi. Số 1 tiếp tục nói. Bình tĩnh đi sếp. Chúng ta đều biết anh ở đây vì lý do gì. Nhìn mấy cô gái quanh anh đi. Tôi còn chẳng biết đếm thế nào. Và trông họ còn rất trẻ. Muốn giải thích gì không? Số 2 không bình tĩnh nổi. Anh ta gào lên. Im mẹ cái mồm mày đi. Số 1 nhún vai. Cũng chẳng cần giải thích làm gì. Thành thật mà nói, tôi trông còn giống một thiên thần hơn so với các người. Số 4 vẫn rên rỉ. Làm ơn, câm miệng lại đi. Số 1 không dừng lại, anh ta vẫn vui vẻ nói. Mấy người nghĩ gì về tên còn lại? Tôi thấy một đống bộ phận cháy đen xung quanh hắn. Tôi biết câu trả lời mặc định chắc là đốt phá, nhưng theo tôi thì hắn chịu trách nhiệm cho một tội ác chiến tranh lớn nào đó. Những thứ đó trông như bị tiêu diệt hoàn toàn và chín kỹ, như kiểu nướng kỹ một cách hẳn hoi ấy. Lúc này hắn đang thực sự tận hưởng, mặc dù cơ thể đã mất nửa số nội tạng. Tên khốn này thống lĩnh cả căn phòng như một người kể chuyện, phơi bày những bí mật đen tối nhất của từng người. Khi hắn nhìn chúng tôi cảm thấy máu mình đông cứng. Số 1 nói với Tarin. Còn cô, thưa quý cô, tôi hiểu. Tôi biết cô vô tội. Tôi xin lỗi vì cô sắp phải trải qua chuyện này. Còn hai người thì... Hắn nhìn thẳng vào Philip và tôi, đôi mắt như tia lửa điện nhắm trúng mục tiêu. Chúng tôi đông cứng tại chỗ, bị cuốn vào màn tra tấn tâm lý của hắn. Số 1 nhìn Philip và nói. Các anh có hai người. Tôi không nghĩ một người tốt như anh lại làm chuyện đó một cách cố ý, đúng không? Họ trông tan nát dữ lắm. Một người còn chẳng có nguyên vẹn cái đầu, ha ha. Chắc tụi tôi nên làm bạn với nhau. Hắn chỉ vào đầu mình, chỗ bị lõm giờ phồng lên vì sưng. Philip không trả lời, đóng băng trong sợ hãi khi nhận ra ý nghĩa của lời đó. Có lẽ đó là những người bạn đã chết trong chuyến đi đầy men rượu của anh ta. Số 1 nhún vai với vẻ chấp nhận. Thôi thì, có lẽ anh sẽ sớm gặp lại họ. Còn anh, người phụ nữ đó là ai? Dòng điện chạy dọc sống lưng tôi từ khí độc không thể so sánh với cảm giác băng giá, như có ai dí băng lạnh trực tiếp vào tủy xương mình. Tôi biết đó là ai. Chỉ là tôi không dám nói ra. Số 1 tặc lưỡi. Chà, thật tệ nếu anh đã giết một bà già đấy. Chết tiệt, chỉ có một người ở đây là không có ai đi theo thôi nhỉ. Hắn chỉ về phía Murray, giơ ngón cái lên như kiểu khen ngợi. Số 1 lại nói với vẻ chấp nhận. Ồ, mọi thứ sẽ tồi tệ hơn thôi. Kirk đang nói với tôi rằng họ sẽ tra tấn tôi theo cách mà tôi chưa từng tưởng tượng ra. Số 2 bắt đầu la hét, yêu cầu hắn im miệng, nhưng số 1 chỉ cười lớn, khiêu khích tất cả chúng tôi. Hắn đã vượt qua ranh giới của sự tỉnh táo và có lẽ đã đạt đến một trạng thái vượt xa nó. Tất cả chúng tôi rời đi, quay lại bàn ăn và ngồi trong im lặng một lúc. Tôi xin lỗi. Philip bắt đầu thì thầm. Tôi không biết anh ấy đang nói với chúng tôi, với bản thân hay với những thứ có lẽ vẫn đang theo sát anh ấy, nhưng cuối cùng anh ta cũng bật khóc nức nở. Tôi lang thang một lúc để đọc gì đó, cố tìm thứ gì có thể làm dịu tâm trí đang hỗn loạn.
Dù sau tất cả những điều này, tôi vẫn cố tìm một lời giải thích khoa học nào đó. Nhưng dù có logic đến đâu, những bằng chứng trước mắt lại mang màu sắc siêu nhiên. Ít nhất là vậy. Ngày thứ 13, tôi đã từng trải qua những cơn cáu gắt tồi tệ, nhưng chúng chưa bao giờ giống như lần này. Chúa ơi, mọi âm thanh nhỏ nhặt đều trở nên kinh khủng. Nó làm cơn đau đầu mà tôi đã chịu đựng suốt mấy ngày nay càng trầm trọng hơn. Philip giờ đã thu mình vào góc giường, khóc lóc thất thường xen lẫn những khoảng thời gian dài như hồn bay phách lạc. Anh ta chỉ ngồi nhìn chằm chằm vào tường, chẳng buồn để ý đến thức ăn mà chúng tôi mang đến. Chúng tôi đã mang thức ăn cho những người bên trong, nhưng tất cả đều từ chối và nói rằng họ không còn cảm thấy đói nữa. Giờ đây, ai cũng có cùng một triệu chứng. Họ bắt đầu nhìn thấy những người khác xung quanh, dường như là những người trong quá khứ của họ. Tôi đang dần khó tập trung hơn. Tôi cũng bắt đầu trải qua trạng thái mất ý thức, có thể mô tả chúng như mộng du. Chức năng nhận thức của tôi cũng suy giảm đáng kể. Vì vậy nếu có lỗi chính tả trong các mục nhật ký sau này, mong bạn thông cảm. Nếu như tôi còn có thể viết tiếp, tôi chỉ hy vọng mình có thể tiếp tục. Ngày thứ 14. Hôm nay, số 5 đã tự mình đứng dậy. Sau khi nằm trong phòng y tế từ lúc bị bỏng nặng, la hét trong đau đớn khi làn da bắt đầu bong tróc và rụng đi, anh ta bỗng nhiên đứng dậy và bước ra khỏi phòng. Tôi không biết điều gì đã thôi thúc anh ta, nhưng anh ta bắt đầu đập mạnh vào các cửa sổ. Giờ đây đã được che kín từ bên ngoài kể từ khi việc phong tỏa bắt đầu. Những mảng da và vệt máu để lại dấu vết khắp trên kính, cùng với tiếng nắm đấm vang lên như tiếng trống của buổi tang lễ. Giá như họ có thể có một đám tang thật sự. Việc kiểm tra các mẫu máu cho thấy rằng, mặc dù các tế bào có thể bị phá vỡ và hủy hoại đến mức không thể phục hồi, nhưng chúng không thể chết hoàn toàn. Có vẻ như có thứ gì đó đang giữ chúng lại, đảm bảo rằng chúng bị mắc kẹt trong trạng thái địa ngục này. Tôi tin rằng điều này có liên quan đến quá trình hồi phục khi ngủ, với việc thiếu giấc ngủ REM khiến các tế bào rơi vào trạng thái bảo quản thay vì tái tạo như bình thường. Đây cơ bản là một trạng thái đông lạnh có ý thức, giữ cho họ sống nhưng vẫn cảm nhận được mọi thứ. Số 2 vẫn đang bị tra tấn bởi thứ gì đó ở đó. Tôi lo sợ rằng khi chúng tôi tiến gần hơn, tôi cũng sẽ bắt đầu thấy những bóng ma mà họ đang nhìn thấy. Số 3 bắt đầu nghẹt thở vào sáng sớm nay, ho sặc nước từ phổi ra khi anh ta cố hít thở. Nước cứ trào ra từ hư không, hàng lít nước, và cuối cùng hòa lẫn với máu do áp lực lên phổi anh ta. Điều đáng sợ hơn là phản ứng của số 4 khi thấy cảnh đó. Anh ta co rúm lại, ánh mắt hoảng loạn và khuôn mặt đầy sợ hãi khi nhìn nước bắt đầu đọng thành vũng trên sàn nhà. Anh ta ngã ngược về sau, cố tránh xa khỏi nó, đồng thời bắt đầu tự nghẹt thở. Cổ họng co giật dữ dội, các cơ co thắt mạnh đến mức có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Tôi lo lắng về điều sẽ xảy ra khi chúng tôi đến giai đoạn đó. Số 4 vẫn trốn trong phòng của mình, gần như sùi bọt mép, ánh mắt điên dại đảo khắp nơi và thỉnh thoảng hét lên với những bóng ma xung quanh. Số 4 hét lên, tôi chỉ muốn giúp các người thôi, tôi thề đấy. Tôi đã ngừng theo dõi sau đó, mệt mỏi với tiếng cười của số 1 khi anh ta chứng kiến cảnh tượng hỗn loạn này. Tôi để ý rằng thỉnh thoảng cơ thể anh ta giật mạnh, co giật trong giây lát trước khi một lỗ hổng đẫm máu xuất hiện ở nơi bị tác động. Những viên đạn vô hình xuyên thủng da anh ta. Tôi không biết mình sẽ làm gì. Có lẽ tôi vẫn có thể tìm ra thứ gì đó giúp chữa căn bệnh của mình, nhưng tôi không chắc nữa. Tôi sợ rằng mình sẽ bị mắc kẹt trong địa ngục này. Ngày thứ 15. Tôi bắt đầu nghe thấy những giọng nói, rất nhiều giọng nói khác nhau. Một vài giọng nói trong số chúng to hơn những giọng khác và đôi khi là quá nhiều để tôi có thể phân biệt được. Tất cả đều nói chồng lên nhau. Tôi đoán rằng đây mới chỉ là khởi đầu. Và giờ tôi đã nghe thấy những âm thanh mà các đối tượng kia đã phải chịu đựng suốt mấy ngày qua. Bài hát kỳ quái mà số 2 đã phàn nàn. Nó thật khủng khiếp. Đó chỉ là những lời đe dọa được xếp thành giai điệu lạc nhịp, một giai điệu mà không ai có thể xác định rõ ràng. Nó giống như một vở nhạc kịch từ địa ngục, được hát bởi những cô gái nhỏ. Điều đó thật sự rất đáng sợ. Tôi cũng nghe thấy tiếng hét và thỉnh thoảng là tiếng súng nổ. Tôi nghĩ rằng tất cả mọi người đang dần hòa lẫn vào nhau vì bị nhốt trong không gian chật hẹp này.
Nó khiến tôi khó rút ra được điều gì có ý nghĩa từ mớ âm thanh hỗn độn đó. Tôi nghĩ điều tồi tệ nhất là tiếng hét nghẹn ngào, tiếng kêu gào của ai đó không thể thở được khi họ tuyệt vọng cầu cứu. Tôi có thể cảm thấy tâm trí mình đang dần tan rã. Nhận thức của tôi từng chút một mất đi khi thời gian bên ngoài trôi qua. Số 2 ít nhất đã ngừng la hét, dường như giờ đây đã tê liệt vì đau đớn. Nhưng tôi chắc đó chỉ là vấn đề thời gian trước khi anh ta phải chịu một nỗi kinh hoàng mới. Vì giọng nói của những cô gái nhỏ ngày càng lớn hơn và tiếng hét của anh ta dần biến mất. Sau một lúc, Taryn đến bên tôi, nhìn vào khung cảnh trước mắt. Sàn nhà quanh số 3 gần như đã bị ngập và thỉnh thoảng vẫn có nước bọt trào ra từ miệng anh ta. Giờ đây anh ta nằm nghiêng trên sàn, gần như không thể cử động vì những cơn co giật trong phổi. Nước mang màu đỏ của máu, thỉnh thoảng lẫn cả những mảnh thịt nhỏ. Tôi suy đoán rằng phổi của anh ta đang bắt đầu vỡ do căng thẳng. Các mô bị bong ra khi anh ta liên tục ho ra nước. Số 4, theo như tôi nhận định, đang có dấu hiệu của bệnh dại. Tôi không nghĩ anh ta đã mắc bệnh này trước đó, vì các triệu chứng xuất hiện nhanh hơn bất kỳ trường hợp nào được ghi nhận. Anh ta chảy nước dãi không kiểm soát, sùi bọt mép khi chính nước dãi làm cổ họng anh ta sưng phồng lên. Anh ta cũng cố gắng từ chối đến gần nước một cách tuyệt vọng, dù điều đó gây ra đau đớn tột cùng. Anh ta đổ mồ hôi nhễ nhại và cuộn mình trong góc, nhìn quanh với những tiếng gầm gừ khó hiểu. Tôi không chắc rằng đôi mắt anh ta có nhận thức được thứ gì không, nhưng rõ ràng là sự viêm nhiễm trong não đã ảnh hưởng đến khả năng biết của anh ta. Anh có nghĩ có một điểm không thể quay lại không? Taryn hỏi, phá tan sự im lặng giữa chúng tôi. Câu hỏi của cô ấy khiến tôi giật mình, quên mất rằng cô ấy đang ở đây trong trạng thái mơ màng hiện tại của tôi. Cô ấy nói tiếp, những người lính gác đã chết, đúng không? Nhưng không ai trong số các đối tượng thí nghiệm chết cả. Có lẽ chúng ta sẽ an toàn nếu tự kết liễu ngay bây giờ. Làm sao chúng ta biết liệu mình đã đi qua xa hay chưa? Tôi hỏi, tôi còn tiến xa hơn bất kỳ ai trong các cậu. Thậm chí tôi đã có 48 giờ không ngủ trước khi chúng ta bị xông khí. Tôi đang nghe thấy những thứ kỳ quái. Taryn, tôi không biết khi nào tôi sẽ bắt đầu thấy chúng, nhưng tôi biết rằng nó sẽ không hề dễ chịu chút nào. Chỉ có một cách để biết thôi. Cô ấy nói, nhặt một mảnh kính vỡ dưới sàn gần cửa sổ quan sát và rạch xuống giữa cánh tay mình. Máu bắt đầu phun ra từ vết thương, nhỏ từng giọt lộp độp xuống sàn dưới chân chúng tôi. Cô ấy nhìn tôi khi sự sống bắt đầu rời khỏi cơ thể, nhưng không có gì thay đổi. Dù máu tuôn xối xả xuống cánh tay, cô ấy vẫn tỉnh táo, nhìn chằm chằm vào tôi khi nước mắt bắt đầu chảy dài trên má. Nếu cô ấy đã vượt qua giới hạn đó, tôi biết mình chắc chắn cũng đã qua lâu rồi. Giá mà chúng tôi không sống sót ra khỏi đây, nhưng sự kiêu ngạo của chúng tôi đảm bảo rằng chúng tôi vẫn ở đây, tỉnh táo và cảm nhận từng phút la hét khủng khiếp của địa ngục này. Chúng tôi tạm chia tay, mỗi người tự suy ngẫm về những gì đang chờ đợi, hoặc cố gắng tìm cách thoát khỏi nơi chết tiệt này. Tôi nghi ngờ rằng chúng tôi có thứ gì đủ mạnh để phá vỡ cửa sổ, nhưng vẫn sẽ thử xem sao. Có lẽ chúng tôi có thể tìm cách đưa không khí sạch vào đây. Lúc này, tôi sẵn sàng thử bất kỳ điều gì. Ngày thứ 16, tôi thật sự không biết hôm nay có phải là đúng ngày hay không. Mọi thứ dường như đang hòa lẫn vào nhau ở thời điểm này. Tôi đã chắc là 8 ngày không ngủ một chút nào. Cảm giác như có dòng điện chạy dọc sống lưng là thứ duy nhất giúp tôi cầm cự, khiến tôi không thể đứng yên hay chìm vào bất kỳ trạng thái nghỉ ngơi nào. Các ảo giác về thính giác ngày càng tệ hơn, và giờ đây tôi có thể nghe rõ vô số thứ kinh hoàng trong phòng thí nghiệm. Tệ hơn nữa, mùi hôi thối cũng bắt đầu len lỏi vào, hòa quyện với mùi chất thải và xác thịt thối rữa bốc lên từ phòng quan sát. Những thứ tôi làm chẳng có tác dụng gì cả. Tôi đã thử vài cách để kết liễu, nhưng không cách nào hiệu quả. Treo cổ không thành công, nó chỉ để lại một cái cổ bầm tím và khó thở kể từ đó. Taryn đã chứng minh rằng mất máu sẽ không có tác dụng, nên điều đó cũng vô ích. Tôi đã thử tự dìm mình trong bồn tắm, nhưng nhận ra rằng ngạt thở cũng không có tác dụng, giống như lần tôi thử treo cổ. Có lẽ như vậy lại tốt hơn, vì cảm giác đó thật sự kinh khủng vô cùng. Lần cuối tôi thử là một cách kinh điển, bom tắm của thần chết.
Tôi lấy cái nồi chiên không dầu trong bếp, do đoán rằng một chiếc máy nướng bánh mì có lẽ không đủ mạnh. Tôi cho đầy nước vào bồn tắm, ngâm mình vào đó, bật nồi chiên lên 400 độ, và rồi let me cook. Tôi vẫn có thể ngửi thấy thứ gì đó đang cháy, có lẽ là nội tạng của mình, vì mọi thứ vẫn cảm giác như đang bốc cháy. Những cơn đau không biến mất, và tôi không chắc liệu mình có thể sống sót được khi ra khỏi đây không. Giả sử tôi thực sự có thể ra ngoài, tôi sẽ tiếp tục tìm kiếm những cách khác. Nếu cùng đường, chúng tôi có một ít thuốc trong phòng y tế, nhưng thành thật mà nói tôi không còn hy vọng gì vào lúc này. Ngày thứ 17 chăng? Tôi bắt đầu nhìn thấy những thứ kia. Dù âm thanh đó phát ra từ đâu, dù những người khác đã nhìn thấy gì, chúng cuối cùng cũng bắt đầu xuất hiện với tôi, nhưng chúng không rõ nét. Giống như nhìn qua một ô cửa kính có hoa văn vậy. Hình dạng cơ bản thì hiện hữu, nhưng mọi thứ đều mờ nhòe hoặc lẫn lộn. Màu sắc thì xáo trộn, méo mó, khiến tôi không thể phân biệt được chúng một cách rõ ràng. Tôi kinh hãi, nghĩ về những gì mình sẽ thấy khi chúng trở nên rõ ràng hơn, vì những gì xuất hiện đã quá kinh hoàng rồi. Một số hình dáng tụ tập quanh số 1 thật đáng sợ, với nhiều hình thù chỉ có những lăng kính lớn màu đỏ thay cho đầu. Trong khi đó, hầu hết những kẻ quanh số 2 đều mặc đồ màu hồng rực rỡ. Và tiếng hát đó vang vọng không ngừng, bất kể tôi ở đâu. Nó không bao giờ dừng lại. Tôi đã thấy nước nhỏ giọt trên sàn ở đâu đó, dường như từ hư không, nhưng giờ tôi nhận ra đó là do những kẻ tụ tập quanh số 3. Tiếng hét của họ là một trong những thứ kinh khủng nhất, như tiếng ai đó gào thét hết sức dưới nước, chỉ để lại những bong bóng thoát ra khi chất lỏng lấp đầy khí quản của họ. Tôi chỉ có thể tưởng tượng đó là âm thanh họ đã tạo ra khi chết. Số 5 vẫn chưa ngừng đập cửa, và tôi vẫn không biết những thứ đang vây quanh anh ta là gì. Chỉ thấy những đống gì đó, không phải hình dáng người như những cái khác. Thì có một số trông hơi giống người, tôi đoán vậy, nhưng số khác chỉ là những đống hổ lốn. Điều kinh khủng nhất là chúng trông như đang cháy, những mảnh than đỏ rực đập nhịp nhàng giữa những mảng sáng màu xám đen đầy méo mó. Philip hiện đang trong trạng thái bất động, nhưng tôi nghĩ nguyên nhân là do anh ấy đang suy sụp vì căng thẳng. Tôi tin rằng anh ấy đã rơi vào giai đoạn nghe thấy ảo thanh, và có lẽ những gì anh ấy nghe thấy cũng giống tôi. Những âm thanh quanh anh ấy là tiếng hét và tiếng lửa cháy, với mùi thịt cháy khét còn vương lại trong không khí. Số 4 dường như đã trở nên hoang dã, và chúng tôi phải khóa anh ta trong phòng vì những dấu hiệu anh ấy biểu hiện. Cho dù đó chỉ là một dạng rối loạn tâm thần với các triệu chứng giống bệnh dại, thì đó vẫn là một cơn ác mộng khác mà chúng tôi không thể để nó xảy ra ở đây. Anh ta gần như tru lên trong trạng thái mê sảng, tóc tai bù xù và làn da bóng nhẵn vì mồ hôi. Anh ta cào cấu chính mình, như thể cố gắng lôi thứ gì đó ra khỏi cơ thể. Tôi biết có ai đó đứng phía sau tôi. Tôi biết họ là ai. Tôi biết tại sao họ ở đây. Nhưng tôi không thể đối mặt với điều đó. Murray thỉnh thoảng có ghé qua kiểm tra tôi. Tôi tin rằng anh ấy cũng đang trong trạng thái nghe thấy ảo thanh, nhưng vẫn chưa hoàn toàn hiểu rõ mọi thứ. Người bảo vệ duy nhất còn sống sót đã sử dụng hết mọi viên đạn mà anh ta tìm thấy trong phòng an ninh, bắn từng viên vào đầu mình từ mọi hướng có thể để cố gắng kết thúc sự đau khổ. Anh ta vẫn ngồi ở đó, bóp cò khẩu súng trống rỗng vào phần còn lại của hàm. Phần trên và sau đầu gần như không còn nữa, một con mắt lùng lẳng ngoài hốc mắt, nhìn chằm chằm vào khẩu súng khi nó lại kêu cạch, vô dụng. Hàm dưới của anh ta gần như bị mất hoàn toàn, nhưng anh ta vẫn cố gắng nói. Hoặc có lẽ chỉ đang khóc. Tiếng nức nở đau đớn vang lên như những tiếng gào kinh hoàng, ngắt quãng qua cổ họng bị dập nát. Tôi nhận ra một điều không thay đổi. Dù tôi có đi đến đâu, và nó không phải là thứ luôn bám theo tôi, hình bóng này rõ ràng hơn. Được tạo thành từ hàng triệu tia sáng khúc xạ và biến đổi, với đủ mọi màu sắc mà tôi có thể tưởng tượng và còn hơn thế nữa. Hình bóng đó, tôi nghĩ rằng đó là một con người, và khuôn mặt thì trông hiền lành, thậm chí còn niềm nở. Nhưng dù tôi cố gắng tiến lại gần đến đâu, cứ như thể có một lực vô hình kéo tôi ra xa. Hình bóng ấy vẫn đứng nguyên tại chỗ, nhưng tôi không thể nào chạm tới được, như thể giữa chúng tôi luôn tồn tại một khoảng cách vô tận. Cho dù tôi đi bao xa hay nhanh thế nào, một cõi vĩnh hằng trôi qua mà tôi vẫn không thể tiến gần hơn.
Tôi không biết đó là gì, nhưng tôi tin rằng nó có thể là chìa khóa để chấm dứt tất cả chuyện này. Ngày thứ 18, những hình bóng giờ đây đã rõ ràng hơn. Chúa ơi! Những hình ảnh này còn tồi tệ hơn bất kỳ cơn ác mộng nào tôi có thể hình dung ra, ngay cả trong những lúc mất ngủ tồi tệ nhất. Chúng vẫn chưa hoàn toàn hiện rõ, nhưng giờ chúng bớt méo mó hơn, nếu tôi có thể nói vậy. Giống như tôi đang xem một đoạn phim cũ được quay bằng camera của chiếc điện thoại nắp gập, như thể ai đó cố gắng làm phim kinh dị bằng nó. Những cô gái vẫn đang nhảy múa vòng quanh số 2, thỉnh thoảng họ còn rời khỏi vị trí để đá hoặc đấm anh ta. Họ là những xác chết bị chắp vá, khâu lại từ các phần cơ thể khác nhau. Dọc cổ họ có những đường khâu, một vài người thậm chí còn mất cả mắt. Gương mặt họ được trang điểm một cách đáng sợ, như những con búp bê được tạo hình giống chú hề. Những chiếc váy hồng họ mặc thấm đầy máu đỏ tươi ngay phần bụng. Số 2 đang dần rơi vào trạng thái giống như số 1 đã trải qua vài ngày trước, nhưng anh ta không chịu đựng tốt như vậy. Hầu hết chỉ là những tiếng hét không rõ nghĩa, trước khi một trong những cô gái nhỏ dùng giày cao gót đạp vào mặt anh ta. Từ cửa sổ quan sát, tôi có thể thấy một con mắt của anh ta bị xiên qua bởi gót giày của một cô gái. Thật lòng mà nói, tôi đã ủng hộ họ. Ít nhất thì ai đó cũng đang tìm được chút lợi ích trong tình huống này. Số 4 và những bóng ma của hắn. Chúng đã bắt đầu xé xác nhau. Ban đầu hắn lao vào một trong số chúng, rồi cả bọn bắt đầu lao vào cắn xé hắn, xé từng mảnh thân thể của hắn trong khi ngoạm lấy thịt. Những chiếc áo bệnh viện tung bay khi chúng chạy, để lộ những cái mông trần vốn có thể trông buồn cười nếu không có cảnh máu me ghê rợn. Số 1 vẫn giữ tinh thần rất cao bằng cách nào đó, mặc dù giờ toàn thân đã chi chít lỗ đạn. Có lúc tôi nghe thấy một tiếng nổ lớn hơn bình thường. Khi tôi nhìn vào phòng, thì thấy phần hộp sọ bị lõm của hắn nay đã hoàn toàn lộ ra, não văng tung tóe lên tường phía sau. Dù vậy, hắn vẫn vui vẻ, chúc mừng một trong những bóng ma của mình vì khả năng bắn tuyệt vời. Phản hồi của hắn chỉ là một tiếng hét khò khè từ kẻ mà toàn bộ phần hộp sọ trên đã biến mất, chỉ còn lại hàm dưới và chiếc lưỡi lủng lẳng. Có lẽ đó là kẻ điều khiển những phát bắn, vì ngay sau đó một thứ khác đã bắn vào hắn, khiến máu và nội tạng tung tóe ra trước áo, giống hệt như chuyện xảy ra trên bàn kiểm tra mấy ngày trước. Taryn giờ chỉ còn bám víu vào chút ý thức mong manh, mặc dù cô ấy gần như cũng đã rơi vào trạng thái bất động. Có một người đàn ông lớn tuổi liên tục lảng vảng xung quanh cô ấy, nhưng ông ta chỉ đứng từ xa nhìn chừng chừng mà không làm gì cả. Tôi đã mất dấu số lần mình thức tỉnh mà không biết mình đang ở đâu hoặc đã đến đó bằng cách nào. Chỉ là những khoảnh khắc trống rỗng xuất hiện đây đó, không thể biết chuyện gì đã xảy ra giữa điểm A và điểm B. Philip, tôi không biết chuyện gì đang xảy ra với Philip nữa. Dạo gần đây, anh ấy chỉ ngồi trên chiếc giường cũ của mình, lấy tay bịt tai và hét lên hết sức bình sinh. Những lời anh ấy thốt ra luân phiên giữa việc xin lỗi và cầu xin được tha mạng. Nhưng anh ấy hét như thể đang cố vượt qua một thứ âm thanh hỗn loạn khủng khiếp nào đó. Nói ra thì đúng là như vậy, bởi hai hình bóng gần anh ấy luôn gào thét trong cơn đau đớn liên tục, chói tai. Chúng chỉ là những cột lửa, lúc nào cũng đứng bên cạnh anh. Giữa những cơn hoảng loạn, anh ấy than phiền rằng mình đang nóng lên như bị thiêu đốt, và giờ tôi cũng hiểu lý do. Vấn đề chính là việc đối mặt với con quỷ của riêng tôi. Nói vậy đi, giờ đây tôi có thể nhìn thấy bà ấy rõ ràng, giống hệt như khi bà ấy qua đời. Lần đầu tiên bà trông thanh thản, thay vì gào thét trong cơn mê sảng về thứ đã truy đuổi bà. Trông như thể bà đã ra đi trong giấc ngủ, dù thực tế không phải vậy. Bà vẫn còn tỉnh, gào lên trong ảo giác và co giật khi căn bệnh thoái hóa thần kinh ăn mòn bộ não của bà, cướp đi mọi dấu vết của sự bình yên trong suốt 6 tháng cuối đời. Hầu hết thời gian, tất cả những gì tôi nghe được chỉ là những tiếng hét bị bóp nghẹt, cũng chính là những gì cuối cùng tôi nghe thấy từ bà. Trời ơi, con xin lỗi, mẹ ơi. Con xin lỗi vì đã để mình trở thành thế này. Con chỉ muốn giúp chính mình và cả những người giống như chúng ta. Con xin lỗi. Ngày không rõ, tôi đã biến mất. Có lẽ đó là cách tốt nhất để diễn tả nó. Tôi không biết đây có phải là một dạng tê liệt phản ứng do chấn thương tâm lý từ việc thiếu ngủ hay do những ảo giác chiếm lấy không.
Theo lịch của tôi, đáng lẽ hôm nay là ngày thứ 25. Tôi không biết tại sao mình lại mất cả một tuần, nhưng kể từ lúc tôi vắng mặt, mọi thứ đã bắt đầu nhanh chóng suy tàn. Taryn đang tự giam mình trong bếp, cầm dao và chĩa vào bất kỳ thứ gì đến gần. Cô ấy liên tục phàn nàn về cơn đau nhức nhối ở sau đầu, ngay tại góc hộp sọ. Người đàn ông lớn tuổi kia vẫn đứng ở góc phòng, chỉ nhìn chăm chăm vào cô từ xa và lẩm bẩm gì đó trong miệng. Những lọn tóc nhờn bết lại và ép ngược ra sau, để lộ màng hói. Đôi mắt ông ta ngập tràn hận thù, nhưng cách ông ta nhìn cô ấy thì lệch lạc, với cái đầu nghiêng sang một bên ở một góc kỳ quái, xương nhô ra từ chỗ bị gáy. Mọi thứ giờ đây rõ ràng đến kinh khủng. Giống như việc chuyển từ chiếc tivi hộp cũ kỹ sang màn hình 4K, từng chi tiết đều hiện lên với sự kinh hoàng tuyệt đối. Mùi và âm thanh của những linh hồn bị đọa đày xung quanh vẫn bám lấy tôi, ngay cả khi tôi tỉnh táo. Tôi e rằng sẽ không bao giờ quên được chúng trong quãng đời còn lại. Quãng đời mà tôi hy vọng là sẽ ngắn thôi. Khi tôi cố tìm Philip, tất cả những gì tôi thấy là một cái xác đang cháy âm ỉ, nằm thở hổn hển trên sàn. Những cột lửa vẫn đứng quanh anh ta, cúi nhìn cơ thể bị thiêu rụi trong khi anh van xin cái chết đến với mình. Số 5 ở trong căn phòng chính giờ đây bị bao quanh bởi những đống tro tàn và thi thể cháy đen. Những mảnh thân hình méo mó, bàn tay, cánh tay, thậm chí cả đầu lâu nằm rải rác quanh anh ta. Tất cả đều vẫn cháy âm ỉ và bốc khói. Mùi thuốc súng đậm đặc khiến mũi tôi cay xè khi bước vào. Những bàn tay cháy xém đang trườn về phía cơ thể cháy rụi của anh ta, cố kéo anh xuống sâu hơn, vào một địa ngục nào đó, vẫn còn chờ đợi chúng tôi sau tất cả. Nhưng anh ta không hề chống cự, chỉ khẳng định rằng tất cả đều đáng phải chịu như vậy. Tất cả bọn họ. Tôi có thể nghe thấy những tiếng nổ vang vọng từ xa, âm vang của một vùng đất chết ở đâu đó ngoài tầm với. Dù mọi thứ đều hỗn loạn, hình bóng kia vẫn luôn hiện diện, ở ngay rìa tầm mắt của tôi. Tuy xa nhưng cũng gần đến mức tôi có thể chạm vào nếu dồn hết sức, nhưng không bao giờ là đủ. Nó không tiến lại gần, và tôi cũng không thể với tới nó. Giống như cố đấm một cú dưới làn nước, ngay khi tôi nghĩ rằng mình sắp chạm được vào nó. Dường như nó cũng buồn khi thấy tôi không thể đến gần, và có lúc đã chìa tay ra cho tôi, như thể muốn giúp tôi thoát khỏi đây. Tôi thấy cả một vũ trụ đang chảy qua cơ thể nó, những vì sao sáng và tinh vân điểm xuyết từ đầu đến chân. Khi tôi nhìn vào mắt nó, đó là cảm giác như hai ngôi sao va chạm. Ánh sáng rực rỡ khiến mọi thứ khác trở nên lu mờ. Nếu tôi có thể chạm vào nó, nhưng ngay cả khi nó đưa tay ra, ngón tay chúng tôi không bao giờ có thể chạm nhau. Tôi bị mắc kẹt trong một không gian vô tận, gần nhưng không bao giờ đủ gần. Tôi sẽ cố nghĩ ra một kế hoạch để thoát khỏi đây. Ít nhất tôi có thể đưa Taryn ra ngoài cùng mình, nhưng những người khác, họ đã không còn hy vọng. Họ có thể ở lại trong địa ngục này, tùy họ vậy. Ngày không gió, tôi đã rơi vào trạng thái không tỉnh táo và mất kiểm soát cơ thể trong một thời gian. Không rõ những giờ hoặc ngày vừa qua đã xảy ra chuyện gì. Tôi như bị mắc kẹt trong một giấc mơ kéo dài, lơ lửng giữa trạng thái thức và ngủ, ở bờ mép của màn đêm đen bất tận. Mọi thứ xung quanh tôi trở nên quá sống động, và những điều khủng khiếp đã lẩn khuất quanh các đối tượng bắt đầu chú ý đến tôi khi tôi quan sát chúng. Tôi lo sợ chúng sẽ chuyển cơn thịnh nộ của mình sang tôi, và giờ là lúc phải thực hiện kế hoạch trước khi quá muộn. Tôi nghĩ rằng giờ đã là ngày thứ 30. Tôi có một ký ức trong lúc bị tê liệt, cơ thể từ chối để tôi kiểm soát, còn tâm trí thì kể cho tôi bất cứ điều gì để giữ tôi bận rộn. Tôi có thể thấy mẹ mình, gương mặt hốc hác nhìn tôi với đôi mắt mở to, mơ hồ trong cơn mất ngủ, giống như tôi bây giờ. Tôi nhớ lại những khoảnh khắc cuối cùng của chúng tôi. Các triệu chứng của bà bắt đầu một cách chậm rãi, chỉ là đôi khi mất ngủ, không có gì nghiêm trọng. Nhưng trong vài tuần sau, chúng bắt đầu chiếm lấy bà nhiều đêm hơn, ngay cả khi bà uống những viên thuốc ngủ mạnh nhất mà bác sĩ có thể kê. Chúng chẳng giúp được gì, và không lâu sau, bà chỉ ngủ được khoảng 5 tiếng mỗi ngày, nếu may mắn. Khi thời gian ngủ giảm xuống dưới 20 giờ mỗi tuần, bà bắt đầu bị ảo giác. Bà cứ nói rằng bà thấy cha tôi, rằng ông ta đang la hét, trách mắng bà về những điều nằm ngoài tầm kiểm soát của bà. Chuyện đó cũng chẳng khác gì những đêm thứ 3 trong nhà tôi khi còn nhỏ, khi ông già ấy uống say trước tivi rồi trút cơn giận dữ lên bà.
Khi ông ta qua đời, tôi 13 tuổi và tôi không nghĩ mình từng thấy mẹ vui vẻ với cuộc sống hơn thế. Sau vài tuần, những vết bầm tím của bà lành hẳn và bà dường như bừng sáng, tràn đầy năng lượng để khiến mọi thứ tốt hơn cho cả hai chúng tôi. Bà chỉ có thêm 4 năm tốt đẹp nữa trước khi mọi chuyện bắt đầu tệ đi. Những ảo giác ngày càng tồi tệ hơn và sự hoang tưởng chiếm lấy mẹ tôi. Bà cứ thề rằng có những cái bóng đang theo dõi bà từ mọi góc, chờ bà ngủ để cướp lấy cơ thể của bà. Cuối cùng, bà từ chối tắt đèn trong nhà, bảo tôi lắp bóng đèn sáng nhất có thể để đuổi chúng đi. Tất nhiên tôi đã làm, vì tôi còn có thể làm gì cho bà khi bà thức trắng đến giờ phút cuối cùng. Ít nhất tôi có thể chiều ý bà một chút để bà yên tâm hơn. Mẹ tôi không còn nhận ra tôi là con trai bà lúc này. Bà cứ hỏi ai đã cho tôi vào nhà, hoặc đôi khi nhầm tôi với anh trai của bà. Cuối cùng, bà có một khoảnh khắc minh mẫn lạ thường. Bà thực sự nói chuyện với tôi như thể tôi là con trai của bà, không phải một người lạ trong nhà. Mikey, con phải kết thúc chuyện này. Bà nói với tôi trong một đêm khi hai mẹ con đang xem Jeopardy. Bà luôn yêu mến Trebek và chưa một tối nào chúng tôi bỏ lỡ chương trình này. Đó từng là trò chơi giữa hai mẹ con suốt một thời gian dài, xem ai có thể ghi điểm cao hơn. Dù bà không còn biết chuyện gì đang xảy ra, tôi vẫn hy vọng điều này sẽ mang lại chút bình yên cho bà trong tất cả những hỗn loạn đó. Tôi ngạc nhiên, không nghĩ bà có thể nói gì khác ngoài những lời làm nhảm vô nghĩa ở giai đoạn này. Mẹ tôi thì thầm, con không đáng phải chịu đựng chuyện này, không ai đáng phải chịu chúng cả. Mẹ đang nói gì vậy? Con sẽ chăm sóc mẹ đến khi mọi chuyện kết thúc. Tôi trả lời, nhìn bà và chờ đợi sự tỉnh táo sẽ lại tan biến bất cứ lúc nào. Nhưng ánh mắt nghiêm nghị mà bà dành cho tôi nói rõ rằng bà đang hoàn toàn làm chủ bản thân mình lúc này, tỉnh táo đến mức đau lòng. Chúng ta đều biết chuyện này tồi tệ với con cũng như với mẹ mà. Mẹ muốn con để mẹ ra đi theo cách của chính mình, Mikey. Bà nói, nước mắt tràn ra khi vẫn nhìn vào mắt với tôi. Mẹ không quan tâm con làm thế nào, chỉ cần làm nhanh thôi. Làm ơn, mẹ vẫn thấy những thứ đó và mẹ không chịu nổi nữa. Được rồi mẹ. Tôi nức nở, gật đầu rằng tôi sẽ giúp bà. Tôi không biết mình còn có thể làm gì khác, nhưng việc bà nói chuyện với tôi như thế, sau những tuần dài chỉ toàn la hét và kinh hoàng, khiến tôi hiểu rằng bà nói đúng. Bà biết khi nào đã đến lúc, và bà biết rằng kéo dài chuyện này chỉ khiến tất cả trở nên tồi tệ hơn. Nhưng đó không phải là điều tôi có thể đơn giản thực hiện. Ngày qua ngày, tôi đấu tranh với nó, với khía cạnh đạo đức và liệu tôi có thể làm được hay không. Đây là mẹ tôi, người đã nuôi nấng và bảo vệ tôi suốt những năm tháng đó, người đã chịu đựng cơn giận dữ và bạo lực của cha thay cho tôi. Làm sao tôi có thể trả ơn bà bằng cách này? Mỗi lần nghĩ về bà, tất cả những gì tôi nhớ được là những gì bà đã nói với tôi, ngay cả khi mọi thứ kết thúc. Mỗi khi có điều gì đó mới ập đến với chúng tôi, mỗi khi tình huống của chúng tôi trở nên tồi tệ hơn. Qua biết bao trận đòn của cha, qua những ngày lang bạt chỉ để chạy trốn ông ta, qua những giọt nước mắt tôi khóc vì không biết chuyện gì đang xảy ra, sợ rằng ông ta sẽ quay lại để đánh chúng tôi lần nữa. Những lời mẹ nói vẫn vang vọng. Mẹ ở đây, mẹ luôn ở đây vì con, ngay cả khi con không biết. Tôi chờ đến khi bà uống một liều thuốc ngủ và thiếp đi vào giấc ngủ chập chờn. Đó là lúc tôi làm điều đó. Tôi lấy một trong những chiếc gối trên ghế sofa, một chiếc gối nặng, dệt bằng vải và nhồi lông vũ mà mẹ nhất quyết không chịu bỏ đi, rồi đặt nó lên mặt bà. Tôi dùng toàn bộ trọng lượng của mình để đè xuống, trong khi ngoảnh mặt đi, nước mắt bỏng rát đôi mắt tôi. Mẹ vùng vẫy trong 1 phút, cơ thể chiến đấu theo bản năng để giành giật sự sống. Tôi đè mạnh hơn, bắt đầu hòa nhịp tiếng hét nghẹn ngào của bà dưới gối bằng những tiếng hét dài, đau đớn của chính mình. Cuối cùng, bà ấy vẫn nằm yên. Chuyển động của bà dần dần chậm lại, trở nên nhẹ hơn, yếu hơn khi bà mất dần oxy. Cuối cùng, bà ấy đã ngủ, mãi mãi, thoát khỏi địa ngục mà bộ não của bà đang khiến bà phải chịu đựng chúng. Tôi nói với các bác sĩ rằng tôi tìm thấy bà như vậy, đặt chiếc gối dưới đầu bà ấy, sao cho trông như thể bà vừa chìm vào giấc ngủ. Sau khi xem xét tình trạng của bà ấy, họ không cần thực hiện khám nghiệm tử thi, vì vậy tôi đã thoát tội. Một bí mật mà tôi sẽ giữ cho đến khi chết, khi tôi có thể xin lỗi mẹ tôi một cách trực tiếp.
Tuy nhiên, đây là thời điểm sớm hơn nhiều so với kế hoạch của tôi. Trong vài ngày qua, khi tâm trí tôi bắt đầu suy sụp, tôi có thể nghe rõ những tiếng thét mơ hồ của bà ấy, giống như âm thanh những hơi thở cuối cùng của mẹ. Chẳng bao lâu, bà ấy đã xuất hiện, đứng ngay đó gần tôi, nhìn tôi chằm chằm. Tôi đã cố gắng phớt lờ bà ấy, tiếp tục đi quanh cơ sở để kiểm tra tình hình của những người khác. Theo nhiều nguồn tin, những người duy nhất còn sống sót phải là tôi, Taryn và Murray. Những người còn lại đều đã vượt xa ranh giới của cái chết, nhưng bằng cách nào đó họ vẫn còn sống và hoạt động. Một người đã bắt đầu lang thang trong cơ sở, chĩa súng về phía các bóng ma và bắn tung nội tạng ra khỏi cơ thể họ. Tuy nhiên, anh ta cũng nhận lại sự đáp trả tương tự, với những vết thương mà anh ta phải chịu giờ đây giống như bị bắn. Cơ thể anh ta đã bị xé toạc, và một mảnh xương gãy nhô ra từ hông khiến anh ta đi khập khiễng và loạng choạng trong các hành lang. Bằng cách nào đó, tôi vẫn chưa quen được với mùi hôi thối nặng nề trong cơ sở, mặc dù chúng bắt đầu hòa quyện lại khi mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Khu phòng của các đối tượng đầy mùi phân và cái chết, trong khi khu vực của chúng tôi lại ngập trong mùi thịt cháy, như thể thịt được nấu trên ngọn lửa dữ dội, kèm theo mùi cao su cháy gay gắt. Tôi luôn luôn lo lắng rằng sẽ có một vụ rò rỉ khí gas ở đâu đó, nghĩ rằng chúng tôi sẽ bốc cháy bất cứ lúc nào. Taryn gần đây đã có nhiều khoảnh khắc tỉnh táo hơn. Mặc dù cả hai chúng tôi đều trải qua những giai đoạn mất kết nối với thực tại, chúng tôi vẫn có thể nói chuyện và cố gắng lý giải chuyện quái quỷ gì đang xảy ra. Qua những suy luận của mình, chúng tôi đã đưa ra một vài giả thuyết, và khi nhìn lại, lẽ ra chúng phải là những cảnh báo rõ ràng từ lâu. Trước tiên, tôi không hề tham gia vào việc lựa chọn các đối tượng, và Taryn nói rằng cô ấy cũng không. Tôi nghi ngờ Philip cũng chẳng có tiếng nói nào trong chuyện này. Giờ thì xét đến việc thiếu ngủ trước đó của số 1 và sự tương đồng đáng kể giữa cả 5 đối tượng, điều mà chúng tôi chỉ nhận ra khi đến nơi và không còn khả năng quay lại. Có quá nhiều điểm bất nhất ngay từ đầu để thực hiện thí nghiệm này. Điều đó dẫn đến niềm tin thứ hai của chúng tôi. Chúng tôi đều là đối tượng thí nghiệm. Ở giai đoạn này, điều này đã quá rõ ràng, nhưng những đối tượng ban đầu chỉ là thử nghiệm sơ bộ, trong khi chúng tôi mới là tâm điểm chính. Chúng tôi được chứng kiến mọi thứ xảy ra với họ, quan sát, rồi trải qua chính điều đó theo thời gian thực. Điều chúng tôi bất đồng là ở mục đích của thí nghiệm. Không có gì phù hợp với một thí nghiệm bình thường, và những kẻ giật dây dường như chỉ đang vứt bừa mọi thứ vào tường để xem nó bắn tung tóe như thế nào. Sau đó, Murray tham gia cuộc trò chuyện, mở ra cho chúng tôi một cái nhìn hoàn toàn mới. Anh ấy là một cựu sĩ quan tình báo, làm việc nhiều trong lĩnh vực gián điệp trước khi chuyển sang ngành an ninh tư nhân. Từ những gì anh ấy đã thấy ở đây, anh ấy cho rằng chúng tôi chỉ là vật thí nghiệm cho loại khí độc này. Một loại vũ khí hóa học mới có thể được dùng để phá hủy các cứ điểm của kẻ thù từ bên trong, khiến họ quay sang chống lại đồng đội khi sự hoang tưởng xâm chiếm. Mặc dù tôi ghét phải thừa nhận điều này, nhưng nó lại có vẻ hợp lý nhất. Chúng tôi vào đây với hy vọng làm điều gì đó tốt đẹp, tìm kiếm những phương pháp chữa trị cho chứng mất ngủ và các bệnh như của tôi, để rồi trở thành đối tượng thử nghiệm cho ai đó. Tôi nghi ngờ rằng chúng tôi sẽ không phải là những người cuối cùng. Chúng tôi chuyển sang vấn đề tiếp theo, những bóng ma. Tới lúc này, tất cả chúng tôi đều có thể nhìn thấy chúng. Những sinh viên, những cô gái bị khâu chắp vá, một gia đình chết đuối, những bệnh nhân bị bệnh dại, và những bộ phận cơ thể. Không còn thứ gì khác ngoài những đống tay chân chất đầy không gian xung quanh số 5. Murray nói anh ấy chỉ thấy những xác chết như vậy ở các vùng chiến sự, chủ yếu là sau các vụ nổ bom. Anh ta nói đó là một trong những điều anh sẽ không bao giờ quên, và giờ tôi có thể hiểu tại sao. Nó thật kinh hoàng, và mùi thịt cháy này là một loại mùi hoàn toàn khác với mùi trong phòng của Philip. Vấn đề mà chúng tôi đang phải đối mặt là những bóng ma này bắt đầu chú ý đến chúng tôi. Taryn và tôi mỗi người chỉ có một bóng ma đi kèm, và cho đến giờ, họ chưa có dấu hiệu muốn gây hại về mặt thể xác cho chúng tôi như những gì các đối tượng khác đã phải chịu. Nhưng giờ đây, nỗi kinh hoàng này đã bắt đầu chú ý đến chúng tôi nhiều hơn, thỉnh thoảng lại rời bỏ các nạn nhân bình thường của chúng.
Cho đến giờ, chúng mới chỉ quan sát chúng tôi. Nhưng tôi không biết việc này sẽ phát triển thế nào theo thời gian. Nếu chúng có thể gây hại cho chúng tôi như đã gây hại cho những đối tượng kia, thì tôi thà chết đi còn hơn. Tôi hy vọng chúng tôi có thể tìm ra cách trốn thoát trước khi điều đó xảy ra. Rồi còn có một điều bí ẩn lớn nhất. Ngay từ đầu, tất cả chúng tôi đều nhìn thấy cùng một hình bóng, kể cả Murray, người không bị những bóng ma bám theo. Hình bóng này là một thực thể đen tối chứa đầy những dải ngân hà và tinh vân, những ngôi sao vô tận trong hình dạng con người. Nó luôn hiện diện, ngay ở rìa tầm nhìn của chúng tôi, nhưng không thể với tới. Họ kể rằng họ cũng từng thử với tay đến nó, nhưng tất cả đều gặp phải cùng một khoảng không gian vô tận chắn ngang, giữ chúng tôi vĩnh viễn cách xa khỏi nó. Mỗi người trong chúng tôi đều nhìn thấy thứ này, và khi chúng tôi cuối cùng tìm được số 1, là người duy nhất sẵn sàng nói chuyện với chúng tôi. Hoặc có lẽ là người duy nhất có thể nói chuyện vào lúc này. Anh ta nói rằng nó luôn hiện diện với anh ta. Tên cai ngục đấy, anh ta nói. Các người có thể thấy nó rồi, đúng không? Đó là thứ giữ chúng ta ở đây, giữ chúng ta trong chiếc lồng này. Nó là kẻ đảm bảo rằng chúng ta không thể có được tự do. Tôi có những suy nghĩ riêng về nó. Nó có vẻ quá nhân từ, tôi đoán vậy. Như thể nó không cố gắng giữ chúng tôi ở lại đây. Nhưng hiện tại, nó càng lúc càng rời xa, như thể đang bỏ chúng tôi lại phía sau, hoàn toàn vô vọng với mục tiêu của mình. 3 người chúng tôi đã lên kế hoạch. Có một chiếc cưa phẫu thuật trong phòng y tế. Tôi hy vọng chúng tôi có thể dùng nó để cắt qua một trong các ống thông gió, và chỉ có thể thôi, thoát khỏi đây. Đó sẽ là một cơ hội mong manh, nhưng tôi thà thử trốn thoát còn hơn là ở lại đây và xem chuyện gì sẽ xảy ra. Tôi thà thử trốn thoát còn hơn chờ xem điều gì sẽ đến khi những bóng ma đó dồn toàn bộ sự chú ý vào chúng tôi. Trước khi bất cứ điều gì khác xảy ra, tôi e rằng tôi sẽ phải đối mặt với mẹ. Tôi không muốn. Nhưng tôi lo sợ rằng tôi sẽ không thể sống sót ra khỏi đây cho đến khi đối mặt với nỗi sợ hãi của chính mình. Ngày vô định. Số 3 bắt đầu khiến cho căn phòng trở nên ngập nước. Tôi không biết chúng tôi đã đến được thời điểm này như thế nào, nhưng thứ duy nhất có thể ngăn nước lại là một cánh cửa đóng chặt. Số 1 đã liên tục ra vào chỗ này, nhưng không hiểu vì lý do gì mà hắn nhất quyết phải leo qua cửa sổ, để lại những mảnh da và xương mắc vào các mảnh kính vỡ mỗi lần hắn leo qua. Nước đã dâng gần đến mắt cá chân, chảy vào các phòng phụ như một cơn ác mộng bành trướng. Tôi không thể hiểu nổi nguồn nước từ đâu ra, như thể một đại dương vô tận đang bị ép ra từ phổi của số 3, một cơn lũ tàn ác đến từ hư không. Sớm hay muộn gì thì nó cũng sẽ dâng lên và nhấn chìm số 2, dìm chết hắn trong lúc hắn nằm dài trên sàn. Tôi không có ý định ở lại đây để chứng kiến điều đó. Dù sao thì hắn cũng không xứng đáng được cứu. Những cô bé đang nhảy múa xung quanh hắn trở nên sống động hơn, cùng những dấu vết bị bạo hành bên cạnh việc bị cắt xẻo. Trong khi đó, số 4 vẫn bị khóa trái trong phòng. Các triệu chứng của bệnh dại đã đến giai đoạn cuối. Anh ta rơi vào trạng thái đờ đẫn và run rẩy, sợ hãi tột độ khi nước thấm vào phía dưới cửa. Tôi có thể thấy sự tuyệt vọng trong ánh mắt của anh ta. Anh ta thèm khát một ngụm nước, nhưng chỉ cần nhìn thấy nước cũng đủ làm cổ họng anh co thắt dữ dội, tâm trí gào thét rằng đó là chất độc. Chúng tôi bắt đầu nỗ lực để thoát thân, dù có thật sự chậm chạp đến đâu đi nữa. Cái cưa phẫu thuật mà chúng tôi có không phải là công cụ hữu hiệu. Nó chỉ được thiết kế để cưa xương thôi, và việc cố cưa qua phần thép của các ống thông gió là một việc hết sức nan giải. Nhưng sau một khoảng thời gian dài tưởng chừng như vô tận, cuối cùng nó cũng bắt đầu cắt được vào phần kim loại, và từ đó chúng tôi có thể sử dụng gậy để mở rộng lối ra. Murray cầm chắc chiếc đèn pin trong tay, trèo vào trong trước và cố gắng tìm đường thoát. Taryn và tôi đứng bên cạnh, lo lắng bứt rứt khi anh ta đang lần mò trong đó, cầu mong một cách tuyệt vọng rằng anh ta sẽ tìm thấy lối ra. Thế rồi tôi rơi vào trạng thái mơ hồ, bất chấp mọi nỗ lực của tôi để cố gắng giữ sự tỉnh táo. Sự mơ hồ bao trùm lấy tôi như một lớp vải, để lại tôi ở ranh giới giữa mơ và tỉnh, không thể nào đạt đến cái đích mà tôi mong muốn. Đó chính là lúc bà ấy bắt đầu lên tiếng. Mikey.
Đây là lần đầu tiên bà ấy chịu nhìn nhận sự hiện diện của tôi, thay vì chỉ nhìn chăm chăm vào khoảng không vô định như bao đêm qua, rời xa sự sống như cái cách tôi đang làm lúc này. Tôi nhắm chặt mắt, chuẩn bị cho sự tra tấn đang chờ đợi, một sự trừng phạt cho những tội lỗi của tôi. Dù sao, tôi cũng không khác gì mấy so với những người đã chịu đựng những điều này từ chúng tôi. Tôi đã sẵn sàng đẩy con người vào địa ngục chỉ để cứu lấy mình, dù tôi có cố gắng bào chữa rằng điều đó tốt đẹp như thế nào. Tôi là một phần của vấn đề. Cái địa ngục này là do chính tôi tạo ra. Tôi co người lại, mắt nhắm chặt, cố gắng để không phải đối diện với những việc đã xảy ra. Lúc nào tôi cũng mong chờ một thứ cảm giác gì đó đến mà bóp nghẹt tôi, chờ đợi một cái chết từ từ, đau đớn mà dường như kéo dài đến vô tận. Tôi xứng đáng với điều đó. Tất cả là lỗi của tôi đã giết chết bà ấy. Đó không phải vì thương hại đâu nhỉ. Đó chỉ là một cách để tôi thoát khỏi trách nhiệm phải chăm sóc cho bà ấy. Một cách để tránh phải chứng kiến sự suy sụp nhanh chóng mà tôi sẽ phải đối mặt, đếm ngược từng ngày cho đến khi điều không thể tránh khỏi đó thực sự xảy ra. Đó chỉ là để cứu lấy bản thân tôi mà thôi. Mẹ sẽ ở bên cạnh con, Mikey. Giọng bà ấy xuyên qua sự u ám, gần đến mức tôi có thể cảm nhận được hơi ấm từ hơi thở của bà ấy trên làn da cùng lúc tay bà xoa mặt tôi. Chậm rãi, hết sức chậm rãi, tôi mở mắt, biết rằng cảm giác thanh thản mà những lời đó mang lại có thể bị cướp đi trong chốc lát. Ngay cả khi con không thấy thế, mẹ vẫn sẽ bên con. Mẹ tôi thì thầm. Bà đang mỉm cười với tôi, ấm áp và phúc hậu. Những nếp nhăn trên khuôn mặt bà là dấu vết của những năm tháng chịu đựng đau đớn, nhưng vẫn giữ được sự hiền lành. Chúng tôi ôm nhau, nước mắt chảy dài trên má tôi trong khi tôi nức nở cầu xin sự tha thứ. Tôi nói với bà rằng tôi rất hối hận, rằng tôi không bao giờ muốn làm bà tổn thương, hàng tỷ lời thú tội và cầu xin lòng thương xót của mẹ. Mẹ sẽ ở bên con. Bà lại nói, đẩy nhẹ tôi một chút. Đi đi. Tôi cảm nhận được Taryn túm lấy cánh tay tôi, kéo tôi lại gần ống thông gió. Murray đang hò hét gọi chúng tôi tiến vào. Tiếng động hẳn đã thu hút sự chú ý của số 1. Khi hắn tiến vào từ góc kia, nước văng tung tóe quanh chân hắn. Cuối cùng, hắn đã mở cánh cửa bị niêm phong, giải phóng dòng nước từ phòng của số 3 vào trong cơ sở. Nó chảy nhanh hơn, như thể những tiếng róc rách nhỏ của anh ta giờ đã trở thành tiếng vòi phun nước. Dù tôi không thể thấy anh ta, nhưng tôi có thể nghe thấy tiếng thét sặc sụa khi anh vẫn cứ phun nước ra từ thanh quản của mình. Trong khi những bóng ma xung quanh bắt đầu chen chúc vào, số 1 đang tiến vào tầm nhìn, dẫn dắt chúng như một cuộc diễu hành từ tầng địa ngục thứ 9. Hắn tiếp tục di chuyển, mỉm cười với chúng tôi trong khi đi. Thân hình lắc lư vì cơ thể nát bấy không thể giữ vững cái cột sống của hắn. Điều đó thật kinh dị, như một con búp bê bật ra từ trong hộp đồ chơi đang di chuyển trên đôi chân gầy gò, mỏng manh, có thể gãy bất cứ lúc nào dưới sức nặng cơ thể. Nhìn kỹ hơn, tôi thấy một chân của hắn đã gãy, không có bàn chân và cái chân cụt đẫm máu đó kéo lê theo ở phía sau, để lại vũng máu lên láng. Cửa đã mở. Các người đã đi lâu quá rồi. Hắn đang cười khúc khích, chỉ vào tôi với vẻ hả hê. Tôi vẫn đang kéo mình về phía ống thông gió, tuyệt vọng bò vào trong. Tên cai ngục đã từ bỏ. Các người chính thức tự do. Các người tự do là mình. Tôi tự do là tôi. Tự do để đùa vui với tất cả những người bạn mới của các người. Họ đã rất háo hức để gặp các người. Đồ chơi của họ đã trở nên hơi chán rồi, dù họ đã có rất nhiều niềm vui khác để thay thế. Taryn vẫn đang kéo tôi, giọng nói của Murray bật lên, giữ mớ âm thanh lộn xộn của những tên quái vật đang hướng về phía chúng tôi. Cuối cùng, tôi đã vào hoàn toàn trong ống thông gió, bò vào trong khi mẹ tôi mỉm cười đằng sau, dõi theo tôi rời đi giữa đám xác sống. Chúng bắt đầu đuổi theo chúng tôi, ngay cả trong ống thông gió. Tôi đã phạm sai lầm khi quay lại nhìn. Những cánh tay bị xé nát, cháy đen của những nạn nhân của số 5 đang bò theo sau. Tôi tăng tốc, tuyệt vọng cố gắng chạy thoát khỏi cái chết đang bám theo mình. Tôi biết họ không thể giết tôi. Biết rằng nếu họ bắt được tôi sẽ phải đối mặt với hàng thiên niên kỷ kinh hoàng. Tôi đã đi quá xa, vượt qua điểm có thể quay lại rồi. Khi họ chạm được vào tôi sẽ thuộc về họ. Vĩnh viễn.
Cuối cùng, chúng tôi cũng đi đến cuối đường, nhìn thấy một chút ánh sáng le lói ở trước mặt. Murray đứng đó, đã phá vỡ được ống thông gió bên ngoài để thoát ra. Mặt trời đã lên, ánh sáng ban ngày tràn vào, những tia nắng vàng hứa hẹn ít nhất một thứ tự do nào đó. Dường như có dòng điện lại chạy dọc sống lưng tôi, nhưng không biết đó là do khí hay chính là adrenaline của tôi nữa. Gần như ngã ra khỏi ống thông gió, Taryn và tôi rơi bộp xuống đất và cảm nhận được bãi cỏ bên dưới cánh tay. Thật đẹp, một trong những cảm giác tuyệt vời nhất mà tôi từng trải qua. Ngay cả khi ánh nắng chói chang đổ xuống, khiến đầu tôi đau nhức dữ dội. Tuy nhiên, những bóng ma vẫn đang đập cửa phía sau, đe dọa kéo chúng tôi trở lại địa ngục. Chúng tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chạy. Tất cả chúng tôi loạng choạng, tuyệt vọng, đâm sầm vào hàng tá cây cối và bụi rậm để tìm kiếm một nơi nào đó an toàn. Cuối cùng, chúng tôi ra đến một con đường, trước khi lại một lần nữa bị bao vây. Lần này không phải bởi những bóng ma, mà bởi những chiếc ô tô đen. Một nhóm những người đàn ông nhảy ra và chĩa súng vào chúng tôi. Họ chùm những chiếc túi vải dày lên đầu chúng tôi, rồi ném chúng tôi vào trong xe. Tôi không biết họ đã lái xe trong bao lâu. Thời gian của tôi không phải là thứ gì đó đáng để phán đoán. Khi họ cuối cùng cũng đưa chúng tôi ra ngoài, họ vẫn không gỡ bỏ những chiếc túi trùm đầu. Cách duy nhất để tôi biết chúng tôi đã vào một tòa nhà là sự thay đổi của âm thanh và một luồng không khí lạnh từ điều hòa phả vào tôi, lạnh buốt tận xương. Cuối cùng, tôi bị ném vào một căn phòng, Taryn cũng ở bên cạnh tôi. Murray thì mất tích, không thấy đâu cả. Còn về căn phòng, nó giống như một kịch bản bỗng dưng bị đảo ngược. Có một gương quan sát một chiều ở bên cạnh, không có cách nào để chúng tôi thấy điều gì đang diễn ra. Một nhà tắm nhỏ với vòi sen và bồn cầu ở góc, 2 giường xếp ở bức tường đối diện, một cái bàn nằm ở giữa phòng với 3 chiếc ghế, và chỉ có vậy. Cả hai chúng tôi không biết phải làm gì tiếp theo. Đột nhiên cửa mở. Không cần nói, chúng tôi không hề vui khi thấy người vừa bước vào. Đó là Murray. Anh ta mỉm cười với cả hai chúng tôi. Xin lỗi vì sự chào đón có phần khắc nghiệt này, nhưng vẫn có khả năng các bạn sẽ tiết lộ nơi chúng tôi ở nếu nhận ra điều gì đó. Tôi không phiền việc các bạn nói về chuyện này, nhưng tôi không thể để các bạn lộ ra vị trí được. Hắn nói, ngồi xuống một bên bàn và ra hiệu cho chúng tôi ngồi ở phía bên kia. Taryn và tôi ngồi xuống một cách miễn cưỡng, đưa ánh mắt giận dữ về phía anh ta khi chúng tôi bắt đầu sâu chuỗi thông tin trong cái đầu đang quay cuồng. Anh ta nói một cách nhẹ nhàng, thực ra thì sẽ không có ai tin những gì các bạn nói đâu. Ai mà tin cơ chứ? Nghe giống như một trong những câu chuyện vớ vẩn trên mạng mà bọn trẻ ngày nay bị ám ảnh vậy. Tại sao chúng ta lại ở đây, Murray? Tôi hỏi, nhìn quanh một cách lo lắng để xem có bóng ma nào đang bám theo chúng tôi không. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Ôi, đừng lo, hai người đang an toàn, anh ta nói trong khi mỉm cười. Tôi đã có ấn tượng tốt về cả hai trong khi chúng ta còn ở trong căn nhà đó. Tôi bảo với họ rằng chúng tôi vẫn có thể dùng 2 người, vì vậy họ cho phép tôi đưa 2 người ra ngoài. Anh cũng đã được trải nghiệm những gì mà chúng tôi phải trải qua đấy anh bạn. Cái quái gì vậy? Taryn hỏi hắn, bắt đầu đập tay lên bàn vì tức giận. Mắt cô ấy đỏ lên, sưng húp vì khóc và thiếu ngủ. Chú ơi, đã bao lâu rồi nhỉ? Taryn lúc này đã sụp đổ. Tại sao chứ? Tôi vẫn được ngủ 8 tiếng mỗi đêm mà. 2 người sẽ không bao giờ tìm được tôi, nhưng tôi vẫn ổn. Hắn nói, đầu tôi đau như búa bổ khi những mảnh ghép dần khớp lại với nhau. Sự vắng mặt mờ ám của Murray, những lần hắn biến mất trong thời gian dài. Chú ơi, hắn chính là người đã để lại bình chữa cháy trong phòng thí nghiệm. Hắn đã biết mọi chuyện. Anh có thuốc giải đúng không? Tôi hỏi hắn, nhìn thẳng vào mắt hắn. Thần thái rõ ràng yêu cầu hắn phải nói sự thật, nếu không sẽ có hậu quả xấu xảy ra. Chắc chắn rồi, tôi không thể vào đó mà không có gì bảo hộ. Hắn cười, tôi chỉ ở đó để quan sát mọi chuyện diễn ra, là một cơ chế kiểm soát. Đồ khốn nạn, đồ khốn. Taryn bắt đầu gào lên, đứng dậy và định nhảy qua bàn tấn công hắn. 2 vệ sĩ bước vào phòng, súng đã sẵn sàng và chĩa vào cô ấy. Dù bất hạnh là chúng tôi bất tử, cô ấy vẫn lùi lại theo bản năng sinh tồn cơ bản để sống sót. Nghe này, tôi không có thời gian để ngồi đây và tiết lộ mọi thứ. Tôi đã giúp các người ra khỏi đó.
Giờ, chúng ta sẽ giải khí độc cho các người và xem mọi chuyện diễn ra như thế nào. Về những gì đã xảy ra, các đối tượng không được phép biết về dữ liệu thí nghiệm. Murray nói, đứng dậy chuẩn bị rời đi và chỉ đạo những người khác ra ngoài. Có một máy tính ở đó nếu các người muốn cập nhật về thông tin bên ngoài, hay thậm chí là kể cho mọi người biết chuyện gì đã xảy ra với các người. Không chắc họ sẽ thực sự tin các người đâu. Hắn rời đi, để lại tôi trong sự choáng váng và Taryn thì đang tức giận, đập tay lên bàn trong sự thất vọng. Giờ thì tôi ở đây, không biết phải làm gì. Tôi đã nghĩ rằng mình không thể thoát khỏi đó, chứ đừng nói đến việc được phép kể lại câu chuyện. Thật là chắc không có ai tin tôi đâu. Ngày thứ 54. Tôi cũng bị sốc bởi ngày hôm nay. Chúng tôi đã ở đó gần 2 tháng. Xét cho cùng, cuộc đàn áp bắt đầu từ khoảng ngày thứ 10. Tôi không biết chúng tôi đã thoát ra như thế nào. Cả tôi và Taryn đều chưa ngủ, và chúng tôi đã ở đây. 12 giờ đã trôi qua theo như cái đồng hồ đang treo trên tường. Họ đã mang thức ăn đến cho chúng tôi, nhưng tôi không thấy đói. Nghĩ lại thì tôi đã ngừng ăn từ vài tuần trước rồi. Tôi cảm thấy hoang mang rằng họ sẽ làm điều tương tự như những gì chúng tôi đã làm, cho thuốc vào thức ăn để giữ chúng tôi tỉnh táo mà không cần loại khí kia. Giờ đây, khi chúng tôi ở một nơi không có tiếng gào thét và mùi chết chóc, cảm giác như chúng tôi có thể suy nghĩ rõ ràng hơn. Chúng tôi đã nói về mọi thứ đã xảy ra. Giả thuyết tốt nhất chính là giấc ngủ sẽ giúp duy trì ranh giới giữa sự sống và cái chết. Trái đất và địa ngục, có thể nói như vậy. Liệu điều đó có diễn ra đối với tất cả mọi người không? Là thứ khiến tôi cảm thấy chúng tôi có sự khác biệt. Và Taryn gợi ý rằng có thể điều đó phụ thuộc vào những trải nghiệm sống. Khi mà ranh giới trở nên mỏng manh, tất cả những linh hồn đã mất ép qua ranh giới, cuối cùng xé toạc nó và cho phép chúng tiếp cận chủ thể một cách trực tiếp. Chúng tôi không biết liệu mình có đúng hay không. Tất nhiên, nhưng đó là tất cả những gì chúng tôi có thể rút ra trong lúc này. Đặc biệt là khi chúng tôi vẫn đang bị ảnh hưởng bởi tác dụng phụ của khí. Murray chưa nói chuyện với chúng tôi nữa, và thật lòng mà nói, tôi không biết liệu hắn có định làm vậy không. Tôi không nghĩ rằng chúng tôi sẽ được ra ngoài để nhìn thấy ánh mặt trời một lần nữa, thật lòng mà nói là như vậy. Căn phòng có chút trống vắng khi so với đám xác chết và chân tay la liệt khắp cơ sở trong suốt 1 tháng rưỡi qua. Nếu không có Taryn, có lẽ tôi sẽ cảm thấy như mình là người cuối cùng còn lại trên trái đất này. Bị giam cầm và rơi vào quên lãng trong khi tất cả những con người khác đang chìm trong giấc ngủ ngàn thu. Ngày thứ 56. Các trạng thái của giấc mơ đang trở nên tồi tệ hơn với nhiều hiện tượng xảy ra ngẫu nhiên hơn và chu kỳ dài hơn. Tôi vẫn chưa thấy bất kỳ bóng ma nào và tên cai ngục vẫn chưa quay trở lại, ít nhất là đối với tôi. Taryn nói rằng cô ấy đã loáng thoáng bắt gặp những cái bóng vụt qua. Nó đã biến mất với cô ấy không lâu sau khi nó biến mất với tôi, từ bỏ hy vọng sẽ đưa chúng tôi trở lại. Tuy nhiên cô ấy nói nó đã trở lại tối qua. Đầu tiên là một cái bóng nhỏ ở góc phòng, bị đẩy ra xa nhất có thể. Kể từ đó, cô ấy nói rằng nó đã bắt đầu tiến lại gần hơn, mặc dù vẫn cách xa hàng dặm trong cùng một căn phòng. Tôi lại đang nói hớ rồi. Nếu có chuyện gì xảy ra, tôi sẽ cập nhật, nhưng còn ý nghĩa gì nữa chứ? Ngày 62. Cô ấy đã ngủ. Taryn đã ngủ được 2 tiếng rồi. Ban đầu tôi đã nghĩ cô ấy đã chết rồi chăng, nên đã sốt sắng kiểm tra mạch đập của cô ấy để xem liệu có còn bên tôi không. Mạch của cô ấy đập mạnh và hơi thở của cô lúc này đều đều và sâu. Khi tôi kéo một mí mắt của cô ấy đã rơi vào chu kỳ ngủ REM sâu. Cuối cùng, cô ấy cũng được nghỉ ngơi sau nhiều tuần sống trong sự tỉnh táo địa ngục. Trong vài ngày qua, cô ấy đã đề cập đến việc tên cai ngục đang tiến lại gần hơn, ngày càng hiện rõ hơn. Cả hai chúng tôi đã cùng nhau đối chiếu các triệu chứng khi ở đây và nhận thấy rằng cảm giác dòng điện chạy dọc sống lưng của cô ấy đang yếu dần khi hình bóng đó tiến lại gần. Nó không còn cảm giác không thể chịu đựng nữa, mặc dù vẫn có những cú sốc điện lên xuống cơ thể chúng tôi. Nhưng giờ đây nó giống như một cảm giác dâm gian nhẹ nhẹ thay vì cảm giác đau đớn vì bị điện giật. Vài giờ trước, cô ấy nói rằng tên cai ngục đã đến gần hơn so với lần trước cô ấy thấy. Cô ấy đã đưa tay ra chạm vào nó và không lâu sau đó cô nằm xuống và ngủ. Không có gì xuất hiện với tôi.
Không có tên cai ngục, không có bóng ma, không gì cả. Cảm giác điện giật vẫn còn đó. Tôi thì cầu nguyện với một vị thần nào đó rằng nó sẽ biến mất để tôi có thể ngủ yên giấc. Ngày thứ 70, Taryn đã ngủ đều đặn trong suốt tuần qua. Lần cuối cùng khi tôi kiểm tra, cô ấy đã ngủ gần 20 giờ liền. Khi cô ấy tỉnh dậy, theo lời cô ấy, mọi thứ đều sáng sủa, gần như cô ấy cảm nhận được sự sống động mãnh liệt từ thế giới. Kể từ khi được ngủ, cô ấy không còn thấy gì nữa. Tôi vẫn chưa thấy tên cai ngục quay lại, và điều đó dẫn tôi đến một kết luận cuối cùng đáng sợ. Ngày thứ 80, họ đã thả Taryn ra, mặc dù tôi không biết cô ấy đi đâu. Có thể cô ấy thực sự được phép trở về cuộc sống bình thường của mình. Liệu chúng tôi có thể làm điều đó ở thời điểm này không? Dù sao thì cũng chẳng quan trọng nữa. Tôi không còn nhiều thời gian. Giờ tôi đã biết tên cai ngục đó là gì. Chúng tôi luôn có một cái tên cho nó. Thực ra là rất nhiều tên. Thần mộng Morpheus trong văn hóa Hy Lạp, nữ thần bóng đêm Nyx, thần giấc ngủ Hypnos, hay còn được biết đến là Somnus trong thần thoại La Mã, hay thậm chí là nữ thần mặt trăng Tsukuyomi. Mỗi nền văn hóa đều có một phiên bản riêng của nó. Nhưng thực chất, nó là giấc ngủ. Chính là giấc ngủ. Nó chỉ muốn cứu chúng tôi khỏi địa ngục mà chúng tôi đã tạo ra. Nó vẫn chưa xuất hiện với tôi. Tôi không còn cảm thấy điện giật râm ran ở sống lưng nữa. Tôi đã yêu cầu làm các xét nghiệm khi một người lính mang thức ăn đến cho tôi, và họ đã đồng ý đưa tôi vào để chụp cộng hưởng từ cho não. Xin hãy cầu nguyện rằng điều gì đó sẽ có tác dụng với tôi. Hãy mơ giúp tôi, hãy ngủ giúp tôi. Làm ơn, hãy ngủ đi. Ngày thứ 85, tôi lại thấy chúng. Không phải giấc ngủ, mà là những thực thể. Tất cả bọn họ đều ở đó. Họ nhìn chằm chằm vào tôi từ góc phòng tối, theo dõi tôi và chờ cơ hội để tấn công. Tôi không biết họ đã đến đây bằng cách nào, tôi không biết họ muốn gì từ tôi. Có lẽ là để xé xác tôi ra như những nạn nhân của họ đã từng làm với họ. Không ai xuất hiện như diện mạo lúc còn sống, mà là với diện mạo khi họ đã bị bỏ lại trong cơ sở. Bị thiêu cháy, bị dìm chết, bị xé nát. Tất cả mọi người đều ở đây. Tất cả là vì tôi. Tôi không biết liệu đây có phải là ảo giác hay thực sự linh hồn của họ đang đến tìm tôi. Cho đến lúc này, họ dường như không có ý tấn công tôi. Tôi chắc chắn nếu có thêm thời gian, điều đó sẽ thay đổi thôi. Ngày thứ 90, tôi e là mình đã hết hy vọng. Họ đang tiến lại gần, ánh mắt dán chặt vào tôi, ít nhất là những người còn mắt. Tôi có thể nghe thấy những lời nguyền rủa và tiếng thét từ họ, và tôi không thể xua đi tiếng cười chế giễu khó chịu của bọn họ khỏi tai mình. Nó cũng đã trở lại, mặc dù vẫn còn yếu ớt, nhưng nó ở đó. Tên cai ngục ư? Không, đó không phải là cách gọi đúng. Nó đang tiến lại gần, vũ trụ tạo thành cơ thể của nó đang đập nhịp nhàng như nó vẫn thế. Tôi thề rằng chỉ trong vài giờ, nó đã đến gần đến mức không thể tin nổi. Gần hơn cả những người khác. Ngày không rõ, bà ấy đã trở lại, mẹ tôi đã ở đây, còn những người khác đã biến mất. Họ có vẻ tức giận khi bà xuất hiện, như thể họ đã được thông báo rằng cuộc vui của họ đã bị hủy bỏ. Nhưng bà đang mỉm cười với tôi, nụ cười mang ý nghĩa rằng mọi thứ sẽ ổn thôi. Mẹ tôi vừa đi về phía tên cai ngục, vẫn dõi theo tôi từ khoảng cách rất gần, nhưng vẫn quá xa để tôi với tới. Bà đã nắm lấy bàn tay của vũ trụ, mỉm cười với tôi và giơ tay còn lại hướng tới bàn tay của tôi. Tôi không biết điều gì sẽ xảy ra. Tôi không biết liệu có phải là tôi chỉ đang lạc trong ảo tưởng của chính mình hay không. Nhưng tôi nghĩ đây sẽ là kết thúc của tôi. Tôi sẽ nắm lấy tay bà ngay lúc này. Tạm biệt.